gốc ra hoa này mùa này rơi nhiều thật đấy, đúng mùa này nhiều này tí chắc đưa vợ đem đi bán rồi, tí nhiều này mình ăn không hết đâu. Lại đúng mùa của nó thì bây giờ nó cũng nhiều thật. Cái này mai cái này nếu mà cây khô về chắc cũng nên thuốc ấy. Với lại hoa này lấy về làm nhồi ngon lắm đây, nó hơi đắng đắng nữa nên là làm nhồi rất nhiều người thích luôn. Hoa đẹp nữa chứ. Này nhiều lắm, dụng này còn nhiều này, biết cái rổ này đừng lấy hết không nữa. Cái gốc này cũng to thế này, nào hoa nhiều thế.
quá đi. Này mà phát được gốc quang thì chắc nhặt được nhiều hơn đấy. Một phần thì nhét ở dưới tìm không thấy. Còn này chắc cũng đủ tí hai vợ chồng đem đi bán. Này thì ăn chắc cũng không hết đâu. Trên ngọn còn nhiều này. Chắc hôm nào mình về nhặt tiếp. Rồi đi về đã. Em đang ăn bánh à? Anh về rồi. Anh đi nhặt ít hoa về. Nhiều thế. Thế hôm nay dụng nhiều lắm em ạ. Chắc 2 hôm nay mình không được nhặt đấy. Với lại hôm qua nó mưa nữa. Mà hoa nhiều này. Anh đang tính nếu mà tí chắc vợ chồng mình xiên đi bán đi. Tí nhiều này mình không ăn được hết đâu. Mình ăn bao nhiêu lắm thì anh lấy đi bán thử xem. Tí anh thử lấy đi bán mấy nhà ở dưới kia quanh quanh đây xem họ có lấy không. Nếu mà không lấy thì mình lại lấy về mình ăn. Hoa này ngon này chắc họ lấy đấy em ạ. Hoa này đẹp nữa, xong rồi lấy về làm nhồi là trông ngon lắm đây. Tí Thì nữa anh đi lấy dây về thì em hộ xiên anh dán cái con. Anh ăn đi. Anh đi rửa tay thì ăn. để anh đi rửa tay đấy. Xong là anh đi lấy dây về xiên này để tí xem có được bao nhiêu xiên. Chỗ đi không? Để đi ăn bánh đi. Để anh vào bạt ướt quá. Đi thử xem. Ăn được. Ngon thật đấy. Em ăn đi. Ngon thật. Hôm nay mình lấy bột chiên lá nó ngon. Cái này có từng cái chưa được gầm đấy. Mình cứ để thấy lâu tí nó nguội lên nó khá giòn luôn mà. Mà công nhận em khéo tay đấy. Đúng là Cái này chuối làm dễ thật. Ăn đi anh ăn đi. Chưa xong, chưa hết rồi em. Còn nữa. Ngon đấy, anh ăn đi. Để anh ăn cái vàng vàng nó mới giòn. Em cũng ăn đi. Em ăn mà. Đấy tí nữa xem sau nó không cháy được đâu mà. Em ngồi xuống đây ăn đàng hoàng đi. Ăn xong đấy, để anh đi lấy dây về xiên cái hoa kia. Để xem có được ít nào không. Mà hoa đấy thì xiên xem được nhiều tí nào không. Biết là anh em hàng xóm này có lấy thì Cứ lấy đi bán thử xem. Mà trời còn đang mưa nữa chứ. Tí lạnh mưa nó đi. Mưa bé. Cái đứa em này chắc là cũng được rồi, nhưng mà cũng được một phần thôi. Bây giờ mình nghĩ cái khác tức là để xem đứa con trai có nhận mình không. Cái em này là chắc cũng được một nửa thôi, thì phải nghiên cứu một nửa ra thôi. Xem đứa con nó có nhận mình không. Bây giờ mình ốm nữa, yếu nữa, nghĩ cách khác thôi mới được. Cứ ngồi ở nhà thế này là cũng không được đâu. Bây giờ mình phải nghĩ kiểu cách tức là để cho đứa con nó về chăm sóc mình cơ. Bây giờ cái cách này là cứ đứa con cứ về
thăm một tí xong nó lại về rồi. Giờ phải nghĩ cái khác để đứa con nó về nó nhận bố rồi. Hôm nay trời lại mưa nữa, bây giờ mình nghĩ cái cách này là mình phải bỏ đi thôi, xem đứa con nó có thương mình, nó có đi tìm mình không. Nếu nó thương là chắc chắn nó phải đi tìm rồi. Bây giờ mình bảo cái mình cái gì thôi. Bây giờ là đứa con Hằng là cũng không thấy xuống đây rồi, không biết nó có quan tâm mình không. Bây giờ có mỗi cái đứa ú để nó quan tâm, nhưng mà nó cũng xuống thăm một lúc thôi. Bây giờ mình cứ tìm cái cách là mình bỏ đi xem nào, chạy đi xem nó các con có đi tìm không. Nếu đi tìm thì mới là thật sự đúng nhất. Nếu nó không đi tìm thì chắc mình cũng bỏ đi thôi, không ở đây nữa. Bây giờ mình cũng phải bỏ đi thôi, không thì mình khác ở với mình thế này thì con cái cũng chả thấy thương. Ở với mình thế này nó thấy buồn lắm, chả biết thế nào rồi. Giờ mình bỏ đi xem là các con nó có đi tìm mình không, thì cái lúc đấy nó phải các con thương mình, nhớ mình mới đi tìm. Em kia nó lại ở nhà nữa chứ. Bây giờ mình bảo cái cách khác để cho nó đi ra ngoài, xong đến đâu mình mới trộm đi được thì nó không biết. Bây giờ nó ở nhà nó nhìn thấy nó biết đấy. Và mình cũng phải đi bảo với em kia nó đi chơi một lúc thôi. Nó cũng thích đi lắm rồi đấy, nó ở trong phòng nó một chỗ thì bây giờ bảo cái nó phải đi thôi. Thế đi bảo xem. Em ơi, em để anh bảo đi. Là có chuyện gì đấy? Anh có đi chuyển đấy. Thôi em ngồi đây em bảo đi. Có chuyện gì anh nói đi. Mấy hôm nay em cũng ở trong phòng lâu lắm rồi. Bây giờ hôm nay anh cho em đi chơi. Nay cho em đi chơi ạ? Sướng thế. Em ở trong phòng lâu lắm rồi, chán lắm rồi đấy. Nay anh cho em muốn đi chơi đâu thì đi đó. Thế anh cho em đi thật ạ? Vâng. Thế quý nếu em đi thì anh đừng đổi ý nhá. Vâng, anh không để ý đâu. Em đi chơi cứ đi. Thế anh cho em đi ra ngoài đi chơi. Thế khi con rể xuống thì làm thế nào? Sợ nó nghi ngờ không? Em cứ đi đi, không nó không nghi ngờ đâu. Nó về đây thì em bảo đấy, anh bảo nó em vẫn ở trong phòng thôi, thế là được rồi. Nó không biết đâu, nó không nhìn thấy đâu. Sợ tí nó xuống đây thì em không ở nhà ấy thì nó nghi ngờ đấy. Không nghi ngờ đâu. Đấy, em đi chơi thì đi luôn đi. Hôm nay tí muộn đấy. Hôm nay em đi chơi cũng một ngày hôm nay đâu. Vâng. Thế thì anh cho em đi thì em không đi chơi đâu. Vâng. Thì em đi đâu? Vâng. Vậy là bây giờ mình cũng lấy đồ của đứa em này cũng bỏ bên ngoài đi. Xong là tiền mình cũng đuổi nó luôn đó. Xong mình cũng đi ra ngoài. Khi nó về nó nhìn thấy đồ nó là mình đã đóng cửa rồi. Xong kệ nó muốn đi đâu thì đi. Làm đồ không có bỏ đâu.
khi nó về nó mới nhìn thì nó bắt được là cái nó chạy đi thôi. Để chắc không có ai rồi, việc gì lấy đâu. Cái đồ bây giờ mình cũng để kia rồi, khi nó về nó nhìn thấy là chắc mình bỏ đồ ngoài, cái cửa cũng khóa hết rồi. Còn cái nhà về một cái chỗ hè bên này mình bỏ đấy thì nó chắc cửa bị rồi. Hoa này đẹp thật đấy nhỉ. Xiên xem được mấy xiên. Xiên này nhìn đẹp lắm. Cái này chắc được đấy. Con dao lúc nãy rồi. Sao ở dưới. Mà tí lấy cái này đi bán này, anh có xuống dưới thăm bác luôn không? Có chứ. Tí anh đi vào xem bác thế nào, xem đã đỡ chưa. Với lại xem mẹ ở đấy chăm sóc bác thế nào. Để mẹ chăm sóc bác thì em thấy cũng yên tâm thôi. Biết thế nhưng mà Thì anh cứ đi xem như thế tí này. anh đi xuống xem thế nào đấy. Chứ thì mẹ với bác ở đấy thì anh cũng không thấy yên tâm cho lắm. Nên là tí cứ đi vào kia thăm bác một chút. Mà mỗi xiên này bán bao nhiêu được em? Này họ bán 10.000 mà. Hôm nọ em đi chợ ở ngoài kia thấy họ mua đấy. Này họ bán 10.000 một xiên. Tí mình đem đi bán xem nào. Cái này chắc còn tầm một xiên đấy. Cái dây của anh lấy ít quá. Hết rồi rồi. Đẹp nhỉ, mình xiên lên này nhìn nó đẹp thật đấy. Em để đâu? Để cho em. Nhìn như vòng cổ em nhỉ. Sao ai lại vứt cái túi mình ở đây nhỉ? Anh ơi! Ai vứt túi của em đấy? Anh ơi! Thế gì đây nhỉ? Anh làm vứt đi đâu rồi? Anh ơi! Cái này chắc anh làm vứt đi đâu rồi? Ôi, tủ này sao lại khóa nhỉ? Thế anh mở đi đâu? Tủ này khóa rồi. Không mở được đâu. Nó khóa cái tủ này. Nó khóa tủ này biết. Thế nó đi đâu? Để không tay thừa. Mà vứt đồ của mình ngoài kia chứ.
Quá thử không nhiều gì nữa. Cái này gì đâu ấy. Củ này nó khá. Ôi gì cả củ trong nó không khá hết hay sao? Cái này. Cái ô này chắc muốn đuổi mình ra ngoài sao ấy. Mà nó vứt hết cả đồ mình ở ngoài kia đi. Nó muốn đuổi mình đi rồi. Nó mới khóa nó cửa này. Khóa hết cái mũi cửa này. Nó không nói tên là đâu rồi. Nó khóa cửa như thế. Mình vứt đồ của mình như thế. Trên này thì là nó khá hết. Nó không đâu. Này đi chơi này. Đi về đã hết rồi. Đây là biết ông này đi đâu. Nó đang dạ ốm mà. Bảo hôm nay con trai xuống thăm nó. Nó trốn đi đâu. Chơi ở đâu à? Rồi tí nữa rồi chỉ con trai xuống thăm. Không thấy nó thì biết làm gì. Con trai còn nghi ngờ tôi lấy ông kia lừa nó đấy. Biết ông này đi đâu. Rồi thấy về. Ngồi đây đợi lúc đó. Xem nó có về không. Cái ông này đi đâu mà không bảo mình cái nào chứ. Nó còn phá hết cái món cửa này. Nó còn vứt đồ của mình đi ra ngoài kia nữa chứ. Cái ông này đi đâu. Bảo dạ ốm rồi bảo ở nhà thôi. Nó đi biết trốn đi đâu. Thế là ông đấy đi lên trên đấy chơi với các con à? Không thấy các con sống chăm sóc nó thì nó lên tìm các con biết có phải không? Nhưng mà nó lên trên đấy làm sao nó lại vứt đồ của tôi đi ra ngoài kia chứ. Thế nó đi lên trên đấy thì nó không đóng cửa khóa cửa này chứ. Nó không vứt đồ của mình đi ra ngoài thế này chứ. Thế nó đi đâu biết có phải lên chơi với các con không? Vứt đồ, còn vứt đồ của tôi đấy. Mình cứ ngồi đây để lúc xem có thấy ông đấy về không. Nếu không thấy ông đấy về thì mình lại lên nhà các con đi tìm không. Nó lấy nó phải mở cửa, nó đóng hết các cửa. Mình cứ đây vậy đó. Tí xem nó có về không. Xiên lấy một xiên. Xiên. Chọn cái nào đẹp đẹp ấy, cái nào xấu xấu thì để lại. Cái này đẹp thật đấy. Chọn mấy cái đẹp đây cho anh để anh xiên đi. Mấy cái xấu để lại để mình ăn cũng được. Chắc đủ rồi đấy. Đấy để tí vợ chồng mình ăn thôi. Này quả này nó chưa nở. Mấy quả đấy chắc là tối qua mưa ấy, qua mưa xong nó là thôi. nó rụng, nó chưa kịp nở ra. Để vào đây, cái này nó cất. Hay là làm vòng hoa đeo đầu đi. Hôm nay anh đeo thử xem. Hoa này đeo chắc đẹp đấy. Đấy. Đẹp này cơ mà. Đẹp không? Đẹp lắm. Em đeo như kiểu cô dâu ấy.
Đẹp thật đấy. Đẹp không? Em thấy đẹp không? Đẹp hả? Mai anh đổi anh làm cô dâu cũng được. Rồi về ra đây để tí đi bán, đi làm cái tí nó hỏng hết. Mà nhìn nó đẹp quá, đeo vào nhìn nó cũng đẹp mà. Thôi em lấy cái kia về để đây đi. Máy xiên. Làm xiên này. Này bán được cũng được ít tiền đấy. Làm mình nhìn đấy anh ạ. Anh đi bán thử hỏi ở dưới mấy nhà dưới này xem họ lấy. Thì tí anh đem đi bán xem. Cái này ít quá này, nhưng mà nhiều thì mình đem ra tít ngoài chợ để bán này. Để mà trời mưa này thì chắc mai lại rụng mà, tối lại rụng mà. Thì mai mình nhặt tiếp. Hay là mình bán hết này xong là mình cái kia nó rơi ấy. Mình nhặt con vào để đến hôm nào đến chợ thì mình đem đi bán. Thế nữa. Mình cứ đi bán thử cái này xem họ lấy. Mà hôm nọ em thấy họ bán ở ngoài chợ ấy, họ lấy nhiều lắm. Cái này đi bán chắc cũng nhanh rồi em ạ. Thì cái này hoa này nhiều người thích ăn mà. Nó có vị đắng đắng nên là anh em nó thích ăn đắng nên thích ăn lắm. Anh đừng đuổi em à? Em biết lỗi rồi. Anh đừng đuổi em. Em biết lỗi rồi. Nó nhỉ? Nằm ở đây đợi ông đấy về mà không thấy về. Nằm ở đây còn mơ thấy ông đấy rồi mình đi chứ. Ông đấy lâu thế nhỉ? Bây giờ này chưa thấy về. Nằm một tí thôi mà vẫn mơ thấy ông đấy đuổi. Thế ông này đi đâu mà bây giờ này chưa thấy về. Ông đấy lên trên đấy chơi với các con. Nhưng mà bây giờ này chưa thấy về. Chắc nó lên trên đấy chơi với các con mà trên giờ về. Cháu mình cũng lên trên đấy xem con thấy không. Thấy nó ở trên đấy các con không. Ăn đi lên trên đấy xem. Mẹ lên đây thì không biết là hôm nay mẹ lên làm cái gì. Biết là có chuyện gì mà hôm nay mẹ lên đấy nhỉ? Hai con ở nhà thôi à? Vâng, hôm nay mưa nên là bọn con ở nhà. Thì các con đi làm hết rồi. Ở nhà thôi. Mẹ ngồi đi. Mà mẹ không ở dưới trông bác, mẹ lên đây làm gì? Sáng nay bác đấy bảo cho phép cho mẹ đi chơi một ngày. Thế mẹ đi chơi về không thấy bác ở nhà. Xong mẹ mới lên đây tưởng là bác ở đây. Con thấy Có bác phải ở đây đó. bác ở nhà à? Sao bác đi đâu rồi? Mẹ cũng đi chơi xong là quay về không thấy bác ở nhà đâu. Thế đóng cửa khóa hết cửa rồi. Tưởng là bác lên đây chơi với các con chưa về mẹ cũng để đợi xong là không thấy bác về xong mẹ là lên đây. Có thấy bác lên đây đâu? Không thấy bác lên. Thế nhỡ cái ông kia đi đâu? Lên với các con thì nó đi đâu? Hay là bác đi chơi ở đâu chưa về không? Mẹ cũng không biết. Chắc bác đi chơi xung quanh ở đấy thôi mẹ. Mẹ tưởng là bác đấy lên chơi với các con chưa thấy về xong mẹ mới lên đây tìm. Mà bác ốm này bác đi đâu rồi nhỉ? Đang ốm này bác lại đi đâu được chứ? Mẹ cũng không biết đấy. Bác ấy bảo hôm nay cho phép mẹ đi chơi, thế mẹ đi chơi quay về có thấy bác đâu. Thế khóa hết cửa xong là ném cả đồ của mẹ ở ngoài kia chứ, trúng cả mưa nữa. Thế chắc là bác không cho mẹ ở đấy rồi. Mà mẹ sao không ở nhà chăm sóc bác? Bác đang ốm mà mẹ đi chơi làm cái gì? Mẹ cũng lâu rồi không được ra ngoài đi chơi. Thế bác đấy bảo là cho mẹ ra ngoài chơi một ngày. Thế mẹ cũng đi chơi thôi. Quay về không thấy bác nữa. Thế mẹ biết bác đấy ốm thế sao mẹ không ở nhà đi? Mẹ còn đi chơi làm gì? Mẹ tưởng bác đấy cũng khỏe một tí xong mẹ đi chơi. Mẹ cũng lâu lắm không được đi chơi rồi. Thế
Mẹ tưởng hôm nay con đi xuống chăm sóc bác thì mẹ mới đi thôi. Thì vợ chồng con nó bảo tí nữa mới đi. Nó bảo đi nhặt được ít rau hoa kè này, bảo tí đem đi bán mà, xong là mới tiện đi vào đấy thôi. Mà con có biết là mẹ đi chơi đâu, con tưởng là mẹ ở đấy chăm sóc bác thôi. Mẹ cũng lâu lắm không được đi chơi rồi. Đi ra khỏi nhà đấy rồi. Bác ấy cho phép mẹ đi xong mẹ mới đi chơi. Thì sao mẹ không chờ khi nào bác khỏe hẳn mẹ hăng đi. Chứ bác ốm này thì mẹ chịu khó ở nhà chăm sóc một thời gian đi. Con bảo mẹ ở đấy chăm sóc ông đấy, mẹ không chăm sóc đâu. Ông đấy là bố của con đấy, con phải đi chăm sóc chứ. Mà bác đấy ốm thế này thì bác ấy đi đâu được. Mẹ cũng không biết đâu. Lúc đấy mẹ cũng hỏi xung quanh ở đấy và có nhìn thấy không, bảo không thấy. Xong mẹ cũng theo đường về đây, xong mẹ cũng hỏi mấy nhà cạnh đường ấy, hỏi bảo không thấy đâu, tưởng là ông đấy lên chơi với các con ở đây. Sao mà bác đi đâu được, không thấy lên đây. Mà thế này thì không ổn đâu. Bác thì còn ốm nữa, không biết là bác đi đâu được nữa. Trời thì đang mưa nữa. Bây giờ hai con đi rủ nhau đi tìm đi, xem bác đấy ở đâu. Bây giờ mẹ về nhà đấy mẹ còn không vào được nhà ấy, nó khóa hết cửa rồi. Hôm đấy không về, không vào được nhà đâu. Để tí vợ chồng con đi tìm thử xem. Chứ trời mưa thế này bác ấy ra ngoài ở đây bác cũng không quen ai mới nữa, mà không biết bác đi đâu nữa. Bác ấy còn ốm, còn chưa khỏi nữa chứ. Hay là con trai của bác đưa bác đi hả? Thì con trai của bác thì bảo đi làm thì không liên lạc được, mà sao mà về đưa bác đi được. Mà anh thấy có linh cảm không tốt rồi, chắc anh phải đi tìm bác rồi thôi. Thế để em với mẹ đi hộ tìm. Anh thì bọn mình đi tìm kiểu gì được, mỗi người đi một đường cho nó nhanh. Mà anh có xe máy thì anh cứ đi theo đường tìm xem. Bọn em đi bộ thì bọn em đi hỏi xung quanh mấy cái nhà gần gần đây xem. Thế để anh đi luôn á, không Thế tí con đi xem thôi. có theo. Chứ bác ấy ốm này anh thấy lo lắm. Mẹ con ơi, đợi mẹ con đi mà. Đi theo mẹ. Tìm cô thấy ông đấy là mẹ không có nhà vào đó, không có cửa vào nhà đâu. Nó khóa cửa hết rồi. Để đi để con đóng cái cửa vào. Mẹ ơi, mưa quá. Qua đây xuống một tí đã. Hai mẹ con đi tìm dễ kia, hỏi mấy nhà rồi. Không tìm thấy ông đấy. Mưa thế này không biết là đi đâu, bác ấy đi đâu ấy. Thôi con ạ, hai mẹ con mình đi ra kia hỏi mấy nhà kia xem có thấy không ạ? Cứ đi hỏi xem. Không thấy thì hai mẹ con cũng về thôi. Giờ cũng Tìm mưa lâu to. rồi mà cũng không biết là bác ấy đi đâu, đi hỏi kia mấy nhà kia thôi. Mẹ ơi, đó, cậu đóng cửa hết rồi, có ai nhà đâu. Nhà này chắc không ai nhà đâu. Đóng cửa kia tìm. Đường này chắc họ đi làm hết rồi, có ai nhà.
Trời mưa to thế nhỉ? Mà mình đi suốt dọc đường cũng không thấy có ai. Mà thì giờ này như nhà nào cũng thấy đóng cửa này, không biết đi đâu hết này. Chả có ai để gặp để hỏi xem có gặp bác ấy không nữa. Mưa thì mưa to nữa, không biết bác ấy đi đâu được. Thấy lo quá. Mà không biết là vợ đi tìm thế nào rồi. Đoạn trong thì mình cũng đi hết rồi. Còn ở ngoài thì vợ cũng đang đi tìm ở đằng dưới kia. Chắc tí mình phóng ra làng ngoài xem thế nào ấy. Tìm xem có thấy không. Mà giờ này mưa to này đi còn không có áo mưa nữa chứ. Trời thì mưa to nữa, bác ấy biết đi đâu được. Mà trời mưa nữa, thôi kệ đi, để cứ đi ra ngoài xem thế nào. Bác này đi đâu nhỉ? Qua đã đi tìm suốt rồi mà không thấy. Hay là các con của bác về đón đi rồi nhỉ? Mà nếu mà các con bác đón đi thì bây giờ liệu có gặp lại nữa không? Mình còn chưa được gọi ông ấy làm bố nữa mà ông ấy đã đi rồi. Đáng lẽ ông ấy đi thì cũng phải bảo mình một câu chứ. Sao lại đi mà không nói gì thế? Giờ biết làm sao bây giờ? Thì ra thì cũng do mình thôi. Nhưng mà từ đầu thì mình đã nhận bác ấy làm bố thì có lẽ bác ấy đã không đi này. Hay là các con trai của bác ấy đưa bác ấy đi được. Nếu con trai của bác ấy đưa bác đi thì giờ muốn gặp thì cũng hơi khó. Không biết là đi đâu. Anh lo cho bác à? Ngồi đây nghĩ nhỉ? Anh đang ngồi suy nghĩ một chút. Không biết là bác đi về nhà chưa này, hay là tí mình xuống xem này. Anh cũng không biết được nữa. Thế là bác ấy còn về nhà chưa hay là bác ấy đi đâu. Anh đang ngồi nghĩ xem chả nhẽ con trai của bác lại vì đón bác đi à? Chắc là không phải như thế đâu. Nếu mà con trai của bác về đón bác ấy thì làm gì mà đi nhanh thế. Thì về thì chắc chắn là mẹ cũng nhìn thấy chứ. Làm gì mà mẹ đi chơi một tí mà con trai bác ấy về đón bác ấy đi nhanh thế. Biết đâu được. Nếu như mẹ đi ra khỏi nhà đi chơi thì con trai của bác về đến thì sao? Lúc đấy đưa đi thì làm sao mà mẹ biết được. Thì bác ấy đi thì không muốn mẹ ở nhà đấy nên mà mới lấy đồ của mẹ để ở ngoài không? Tôi cũng không biết được. Nếu mà con trai của bác về ấy, thì sao mà bác ừ, sao mà bác lại bảo mẹ đi chơi sao mà bác lại trốn đi như thế nhỉ? Em cũng đang suy nghĩ xem nếu mà bác ấy mà đi thật ấy, thì có lẽ là cũng tốt cho bác ấy rồi, cũng có các con của bác nuôi, chứ bác ở đây một mình thì cũng không ở, cũng buồn lắm. Với lại bác còn bị ốm nữa. Làm gì mà bác đi đột ngột như thế mà không bảo anh một câu, mà còn cái nhà đấy nữa.
thì bác cũng mất tiền mua rồi mà làm gì mà bác mà đi nhanh thế được. Hay là bác ở nhà ấy thì buồn quá thì bác đỡ một tí ấy, thì bác đi xuống nhà họ hàng của bác chơi chẳng hạn. Nhưng mà họ hàng của bác thì chắc cũng phải ở dưới kia xa chứ nhỉ. Ở gần đây thì bác chẳng quen ai. Chắc không phải là bác đi thế đâu. Nếu mà bác mà đi anh em họ hàng ấy thì bác đi xa lắm, nên là chắc bác nếu mà bác đi ấy, thì bác cũng phải bảo một câu ấy. Ừ. Đằng này bác tự đi này thì chắc chắn là không phải, chắc có chuyện gì đấy rồi. Ừ, em cũng nghĩ vậy đấy. Mà bây giờ mình không biết đi đâu tìm thấy bác. Hôm nọ ấy thì bác ốm ấy, thì bác bảo anh xuống chăm sóc bác nữa. Thì làm gì mà bác mà bỏ đi như thế. Ừ. Thì bác cũng đang muốn là anh nhận bác ấy làm bố mà. Ừ. Thì anh chưa nhận thì làm gì bác ấy đã đi rồi. Thì anh cũng một phần cũng là do anh ấy, hay là tại anh không nhận bác ấy là bố ấy, nên là bác ấy cảm thấy tủi thân hay là làm sao thì bác ấy buồn quá bác ấy mới đi. Mình cũng không biết được nữa. Chắc là do thế vậy. Nếu mà ngay từ đầu thì anh nhận bác thì có lẽ mọi chuyện đã không xảy ra như thế. Từ đầu thì em đã bảo anh rồi, nhận bác thì nhận đi, anh thì cứ cố chấp. Cái tính của anh thì cứ khăng khăng không chịu nhận. Em có bảo thế nào thì anh cũng chẳng nghe. Bây giờ thì anh thấy chưa? Nếu mà ngay từ đầu anh nhận bác ấy, thì chắc giờ bác cũng không bỏ đi như thế. Mà bác còn bị ốm nữa. Giờ bỏ đi thế này thì không biết là bác sống ở đâu. Đi tìm thì qua thì cũng đã đi rồi. Đi hết làng trên xuống dưới mà hỏi thì cũng không thấy có ai, không ai biết nữa. Nhưng mà anh mà nhận từ đầu thì giờ mọi chuyện đã khác rồi. Bây giờ mà bác đi như thế thì biết là nếu mà bác đi đâu chơi thì tốt. Nếu mà không phải thì nếu mà bác có xảy ra chuyện gì ấy, thì anh hối hận cả đời luôn ấy. Từ đầu em bảo anh rồi anh không nghe nên là em cũng chẳng dám nói nhiều. Thì từ đầu anh cũng đang còn suy nghĩ mà anh cứ tưởng là mọi chuyện thì nó sẽ bình thường thôi. Ai ngờ bây giờ bác ấy lại bỏ đi như thế đâu. Nếu mà anh biết trước bác ấy bỏ đi thế thì anh đã nhận từ đầu rồi. Sao không phải chần chừ đến bây giờ nữa. Nếu mà anh biết trước bác ấy sẽ bỏ đi á, anh mà biết trước được thì là tốt. Ai mà biết trước được. Bác thì già rồi, bác thấy tủi thân quá chắc là bác đi thôi. Thì lúc nào cũng phải mò lên đây thì xin anh nhận bác ấy là bố. Thì ai mà chẳng thấy tủi thân. Thì bác cũng ngày xưa thì bác cũng có lỗi lầm thật. Bây giờ thì bác muốn chuộc lỗi với anh thì bác mới về tìm anh, nhận anh làm con để bác chuộc lại lỗi lầm. Anh lại không chịu. Bây giờ thì em cũng chẳng biết nói thế nào nữa. Bây giờ thì chỉ mong là tìm thấy bác luôn. Hay là bây giờ tí chuẩn bị đi xuống dưới nhà bác em thấy không? Tí nữa mình đi xem có thấy bác về không. Mà mẹ ở dưới đấy nếu mà có tin tức gì thì mẹ phải bảo mình chứ. Mà cũng không thấy mẹ gọi cho mình. Cũng thấy lo lắm. Anh thử lấy điện thoại gọi cho mẹ không nào. Hay là mẹ quên mẹ không được gọi cho mình. Để anh gọi xem mẹ ở đấy xem bác đã về chưa. Gọi mẹ sao không thấy được nhỉ? Gọi không được em ạ. Ra là điện thoại mẹ hết pin rồi. Mẹ làm cái gì mà điện thoại hết pin không sạc, không gọi không được luôn. Hay là vợ chồng mình đi luôn đi. Đi xuống đấy xem có thấy bác ở nhà không, thấy bác về không. Chứ ngồi nhà này anh cũng thấy lo lắm. Đi. Ơi một cái anh này không từ hôm qua rồi đến giờ là chưa thấy về.
mình còn phải mất công đi tìm nó đấy chứ. Biết đâu đâu rồi cứ thế về. Thế cứ thế về. Hay là nó bỏ cái nhà này đi rồi. Cái nhà này nó mua nó còn mất nhiều tiền nữa chứ. Mất nhiều tiền này làm sao mà nó dám bỏ cái nhà này đi nhỉ? Bây giờ đói thì đói nữa. Gửi cái khóa hết rồi. Lớn nhất lấy cái gì để ăn được. Giờ không vào được nhà nữa chứ. Hôm nay để mai những cái về. Sao nó cũng bỏ nhà đi thôi. Giờ đói thì đói nữa. Không có cửa nào. Giờ cháu đi trên kia xem các con có cơm nó biết thì để cho nó ăn không. Mà các con bảo cho mình về nữa chứ. Giờ mình tưởng là sống đây ở thì sướng chứ. Nhưng mà giờ ông đấy nó không biết nó trốn đi đâu. Nó bỏ đi nó đi đâu. Không thấy về chứ. Không biết làm nào. Đói thì đói đấy. Giờ lên trên kia đi tìm các con, sợ các con là để ra khỏi nhà. Thì mình xuống đây ở sướng nhưng mà không sướng đâu. Hai con ở xuống đây à? Thế bác chưa về à mẹ? Thấy về đâu? Mẹ ở đây có thấy về đâu? Mẹ về mẹ ngủ ở ghế ngoài này này. Mà nó khóa hết cửa rồi. Không mở được cửa vào trong nhà đâu. Mẹ còn đói lắm rồi. Nhưng nó bỏ nhà đi đâu? Sao bác ấy lại không về? Đi chơi về không thấy nó ở nhà. Tí nữa anh đi lại đi tìm xem. Mà mẹ ở đây mẹ có biết thường xuyên bác đi đâu không? Hôm nọ mày xuống đến ở đây đến bây giờ có thấy bác đi đâu đâu. Bác đây ở nhà mà. Mà hôm qua bác không biết đi đâu. Thế bác đi đâu được? Nó thấy mẹ ở đây sao nó trốn đi sao ấy. Thấy về đâu. Hay là mẹ về ở đây ấy, bác lấy tiền nên là bác bỏ đi. Không phải đâu con. Mẹ ở đây không chỉ giúp bác thôi mà. Thế sao tự nhiên bác lại bỏ đi đâu mà không nói cho ai biết nữa. Thế lo cho bác rồi đấy. Bác đi từ hôm qua này không biết giờ bác ở đâu. Bác ấy cho mẹ đi chơi một ngày, mẹ đi chơi về thấy đóng hết cửa xong là còn vứt đồ của mẹ bỏ ngoài kia cơ. Cùng kia. Giờ không biết đi đâu tìm bác nữa. Hay là con công nhận ông đấy là bố là xong là ông đấy mới bỏ nhà đi. Lối đấy là phải con đấy. Chắc cũng do con rồi. Nếu mà từ đầu con nhận thì chắc giờ bác cũng không bỏ đi nữa. Mà tí nữa con đi lại đi tìm xung quanh trong kia xem thế nào có thấy không. Chứ cứ ở nhà này cũng thấy lo lắm. Thế là phải đi tìm tiếp rồi. Thế thì hai con cứ đi tìm đi xem có thấy bác đấy không. Bỏ nhà đi từ hôm qua rồi. Hay là hôm nay mẹ với bọn con đi tìm bác đấy xem. Hai con cứ đi tìm đi. Mẹ không đi đâu. Mẹ đói cơm lắm rồi. Cơm từ hôm qua đến bây giờ không có thứ gì được. Thì mẹ với vợ con đi tìm xung quanh đấy nhiều mà. Thế là mẹ con mình không có xe thì đi bộ thì đi con đây. Để chồng con có xe thì con đi xe đi tìm chỗ xa một tí. Thế con cứ đi tìm đi. Để tí mẹ đi tìm quay đây có thấy không? Bây giờ một tí con đi tìm xung quanh bên trong để thấy thế nào. Đi làm trong thì không có thấy rồi. Bây giờ bác bỏ đi vừa qua thì con thấy lo quá. Biết là giờ bác ở đâu chứ. Thế hai con đi tìm.
Em có thấy bao đây không? Thế bọn con cũng đi tìm xem cái bác này. Tí mẹ ở nhà mẹ khỏe rồi thì mẹ cũng đi hộ tìm xem. Rồi tí mẹ cũng đi lên quay lên xem con nghe. Thế mẹ cứ đi tìm hộ vợ chồng con ấy, chồng con đi vào trong thì đi nằm trong xem thế nào. Cứ ngồi ở nhà này thì cũng không yên tâm đâu. Con cứ đi đi này. Đây là cái anh này đang yên đang lành mà bỏ nhà đi làm cái gì nhỉ? Đã bảo ở nhà rồi, giả vờ ốm rồi vẫn còn bỏ đi chứ. Bây giờ mình cũng phải còn phải đi tìm nó, các con phải đi tìm nữa chứ. Bây giờ còn không biết nó ở chỗ nào cơ. Bảo ở nhà thôi đừng đi đâu nữa, nó không nghe đâu ông này. Bây giờ mình để cho hai con kia đi tìm thôi, mình không đi tìm nữa, mình ở nhà đây, mình cứ nằm ở đây đợi để tí xem ông kia có về không. Lúc đó là mình mệt quá mình không đi được, mình nằm đây rồi đã xem ông kia có về không. Bây giờ không đi nổi rồi. Nhìn tí đấy, đợi cầm nó. Đói thật đấy. Đây đi từ hôm qua rồi. Đến bây giờ không ăn cơm. Từ hôm qua không ăn cơm, giờ đói ấy. Nó đi là quên này, không được đem tiền đi theo chứ. Bây giờ nếu đem tiền đấy đi thì mới mua để ăn, nhưng mà bây giờ không có tiền thì đi mua họ cũng không cho chứ. Đi họ không cho thì bây giờ mới đói. Đâu biết thế hôm nọ cầm ít tiền đi theo. Giờ quên biết rồi không cầm tiền đi chứ. Đói nó bây giờ về là không về được đến nhà lấy tiền đi. Thôi nghỉ một lúc đã. Tính sao? Không biết đứa con Từ mình nó có lo lắng mình không? Không biết nó có về tìm mình không? Nhưng mà mình trốn vào cái chốn này thì nó cũng hiểu lánh lắm. Để nó tìm cũng không thấy đâu. Bây giờ mình cứ trốn mấy hôm đã. Xem đứa con Từ mình nó có tìm mình không. Nó không tìm thì trốn mấy hôm mình mới về. Về xem nó có đứa con này nó có quan tâm đến mình không. Chỗ này có ngã ba ấy, em đi hộ đi đường này nhé, để anh đi xe anh đi ra ngoài thì có thấy không? Thế anh cứ đi xe ra ngoài thì em đi bộ em đi ra đấy. Anh chưa từ từ ra nó xem xung quanh này, sợ bác ấy ngồi đâu mình không để ý mình thấy đâu. Thì em cứ đi đấy. Không biết là hôm nọ mình cũng cho cái đứa mẹ vợ của con Tư là ở đấy là nhầm rồi. Biết thế đường cho ở nữa. Hôm nọ mình cũng lấy đồ mình cũng bỏ ra ngoài cho nó đi rồi. Nhưng mà không biết nó có đi hay không. Nó hôm về xem nào. Nếu hôm mình về mình xem cái mẹ vợ của đứa con Tư xem nó có ở đấy không. Nếu nó ở đấy là mình cũng phải tìm cái cách nào phải đuổi nó đi thôi. Không cho ở nữa. Ở đấy nó toàn quấy rối rồi. Đấy này đấy. Đấy, cái bà này nó bảo cho ở đấy nghĩ cách mấy hôm. Nhưng mà nó nghĩ cái cách này mai mình còn không nghe nó nữa. Đấy. Nghe nó toàn xui cái điều rồi. Nó xui thế giờ đứa con mình cái này mai còn không nhận mình làm bố. Bây giờ không biết nghĩ thế nào. Về cũng phải đuổi bà ngoại, bà mẹ vợ của con Tư đi rồi. Không cho ở đâu, không cho ở đâu.
với mình đi về nhà nào tìm điểm bánh là cái gì để ăn. Đi tìm đi. Đâu kia có một gốc quả kia, nhìn thấy quen phải để đói đang đói cơm nữa này, rồi không dám lấy. Chỗ cái quả này là nhìn ngon đấy, mà lại không có ai ở đây chứ. Nếu ai ở đây thì mình xin nó một quả, rồi không có ai ở đây mình lại không dám lấy. Lấy tí nó bảo mình thế nọ thế kia mang tiếng. Thôi tôi nhớ là không lấy đấy, đói thì đói rồi, không phải chịu. Quả này nhìn thấy đói thì mình cũng thèm lắm rồi. Nhưng mà cái khu này đấy không có ai nữa chứ. Đói nữa. Này có cái đường bé đây nhỉ? Hay là mình đi đường bé này xem nào có thấy không? Đường to kia thì trước mình cũng đi hết rồi. Đường này theo vắng vắng này chắc bác ấy đi xuống đấy không? Giờ đi theo cái đường này xem. Là mình hái một quả rồi mình đi bảo thì mới lên trên bảo nên nó có ở nhà mình hái một quả. Nhỉ, đây có 2 quả rơi mà đói quá. Hay là mình lấy quả rơi cũng được. Rơi tí sợ nhớ lại của chủ nhà nó bảo không phải rơi để mình trồng nó chứ. Đây có 2 quả rơi đây. Ui đói thật đấy. Đói quá à. Cái đứa này như giống đứa con của mình lắm, con Tư mới có phải không? Mình nhìn thấy giống giống lắm. Mình thấy nhìn giống như đứa con mình chứ. Sao cái chỗ này nó vắng này, sao nó lại biết tìm xuống đây nhỉ? Hay là mình mà trốn được trốn 2-3 hôm cơ mà chắc đứa con này chắc nó phải tìm nữa, chắc xuống dưới kia rồi. Thì mình lên trên đấy, lên trên đường chuyển chỗ khác rồi. Nên mình thấy cái bóng này trên bóng bác ấy nhỉ? Có phải không nhé? Hay là bác ấy thật nhỉ? Nếu mình lướt qua đấy mình cũng không nhìn rõ nữa. Giờ chắc mình quay lại xem có phải bác ấy không. Bác ơi, cháu hỏi đi. Không. Bác, Không quen đâu. cháu hỏi một tí thôi mà. Bác ơi. Không quen đâu. Nhỉ. Bác này sao nghe cái giọng thấy giống thế nhỉ? Mà mình hỏi sao cứ lẩn tránh thế? Hay là bác ấy thật? Không quen đâu. Bác ơi, Không quen đâu. bác. Không quen đâu. Bố, Sao con bố bỏ đi. con điện bố à? Thì bố sao bỏ đi này, con đi tìm bố mấy hôm nay rồi. Sao bố lại bỏ đi này? Con đi tìm mấy hôm nay, bố có biết con lo lắng lắm không?
Nếu con bảo con không nhận bố thì bố cũng bỏ đi thôi mà. Con có bảo con không nhận bố đâu, thì con bảo từ từ con suy nghĩ thôi mà. Lần sau bố cũng đừng làm như thế nữa, làm cho vợ chồng con đi tìm bố suốt đấy. Mấy hôm nay tìm mà không thấy bố nữa, con cũng lo lắm. Bây giờ các con không nhận bố, là bố cũng tuổi già nữa, sức yếu nữa, thì ở một mình cô đơn nữa, thì bố cũng bỏ ra đi thôi. Thì con cũng vẫn nhận mà, thì bố lần sau bố đừng bỏ đi như thế nữa, làm các con lo lắng quá. Nên là bố theo con đi về nhà đi, không đi lang thang này nữa. Nhà có mẹ cũng ở nhà kia nữa, nên là bố cứ đi về nhà, ở nhà đi. Thôi con đừng nói mẹ vợ của con ở đấy nữa. Hôm qua là bố đuổi rồi, nhưng mà không biết nó còn có đi hay không. Hôm nọ mẹ vợ của con hôm nọ bố đuổi rồi mà, bố không cho ở đấy đâu. Bố đuổi mẹ vợ con thật á? Vâng. Mà con vẫn thấy mẹ vợ con ở đấy đấy. Bố không cho ở đâu. À, lúc nãy con đi vào xem có thấy bố ở về chưa, nên là đi vẫn thấy mẹ vợ con nằm ở đấy đấy, ở nhà của bố đấy. Hôm qua bố đuổi rồi đấy, nhưng mà không biết mẹ vợ của con biết có đi hay không đi. Mà thế à? Vợ con vẫn cứ ở đấy mà. Sao mẹ vợ con bố đuổi thế sao lại không đi nhỉ? Ở đấy mẹ nó con không, phải đi chứ. mẹ con ở đấy bố không dùng đâu, không cho ở đấy đâu. Thì bố không biết tính cách của mẹ con rồi đấy. Mấy hôm nữa thì bố có đuổi mẹ con cũng không đi đâu. Với lại mẹ có về ấy, thì con không cho về nhà con nữa đâu. Nó thì con cũng đã nói với mẹ rồi. Mà tính cách của mẹ ấy, thì không thay đổi được đâu. Thì con cũng đang tính là cho mẹ vợ con đi làm thời gian á, để xem là mẹ vợ con có thay đổi được không nữa. Nếu không thay đổi được ấy thì cũng không biết là cho ở đâu nữa. Mà mấy hôm nay bố đi này, bố đã ăn gì chưa? Bố này bố quên không được cầm tiền đi, mua để mua bánh cái thứ ăn cũng hơi đói. Thì bố nhà có nhà mà sao bố không về đi, bố cứ đi lang thang làm gì? Lúc đi thì nó lại quên, lại không được cầm tiền. Bố con đã nhận bố rồi, tức là ngày xưa cũng bỏ rơi con, tức là bây giờ những bố cũng bỏ giờ những cũng ơn bù đắp thế, nhưng mà bố sẽ cũng ơn bù đắp cho con sao? Thì bố cũng đừng đi lang thang này nữa, bố đi về với con đi. Ở đấy thì tí nữa bảo mẹ con đi ra chỗ khác ở. Thôi Hay thì là bố đuổi đi đâu thì cũng được, cứ cho mẹ con ở đấy nữa, không mai lại mang tiếng ra. thôi thế thì con cứ về trước đi, thì bố về sau. Thì bố cũng phải cùng con về chứ, sao lại cho bố đi bộ về được? Ở đây đi về cũng xa nữa, phải gần đâu. Bố không công tác đi bộ thôi, con cứ đi về trước đi, thì bố về sau. Thì bố cũng phải theo con về chứ, về xem thế nào chứ, còn gì mà có bố ở đây thế này được. Rồi thì bố đi bộ bố về sau, bây giờ con cứ đi xe con đi về trước. Thì bố vẫn còn giận con à? Con biết là trước đây vợ chồng con thì cũng có lỗi với bố, mà giờ bố cũng phải theo con về chứ. Không, bố là bố, con đã nhận bố thì bố không giận nữa đâu. Thôi nhưng mà con cứ về trước đi. Thì bố giận con nên là bố mới không chịu theo con về chứ, không làm gì bố lại đi bộ về thế. Bây giờ con đã nhận bố là bố cũng không giận đâu, mà bây giờ con cứ đi về trước đi, bố đi về sau. Bố bảo giận con sao bố cũng không theo con về? Nhớ như tí bố không về bố lại bỏ đi thì sao? Mà bố còn ốm nữa, hôm trước thì bố bảo là bố còn chưa khỏe nữa, nên là bố cứ theo con về đi. Đấy, hôm nọ là không phải bố ốm đâu, mẹ vợ của con đấy nó bài kế bảo bố làm như kiểu ốm ấy, thì bây giờ bố nghĩ là thế, bố thấy xấu hổ quá, không là bố mới bỏ ra đi thôi. Thì con cũng biết mà, chắc chắn là
cách đấy chỉ có mẹ con mới làm được thế thôi, nên là con cũng có giận bố đâu. Con cũng biết chắc là mẹ con nó thường thường hay là làm nhiều điều sai trái nữa, với lại nó hay bày nhiều cái nữa. Trước đây thì mẹ con ở đấy thì cũng toàn là giả vờ này giả vờ kia, thì con cũng biết chắc chắn là bố với mẹ vợ con đang đùa con thôi, nên là con cũng bỏ qua thôi, nên là bố cũng theo con về đi. Bố đi cái này thì không được đâu, bố theo con đi về đi. Con cứ về trước đi. Mà bố bảo bố đi mấy hôm nay không có gì ăn thì chắc bố không đói rồi thôi. Bố theo con về đi để con nấu cơm cho bố ăn. Rồi nhỉ, để đến bây giờ không có tin tức gì chứ. Đói thì đói nữa. Hai đứa kia đi tìm ông kia không thấy thì không biết nó có đón mình lên trên không. Rồi nhỉ, giờ không biết làm gì. Không biết hai vợ chồng con gì kia có cho mình ở trên kia không? Có đón mình đi lên trên ở. Giờ còn con Loan nữa thì không biết bỏ đi đâu. Buồn thật đấy, giờ không biết làm nào được. Anh về à? Vâng, các em vẫn chưa đi à? Anh có cửa hết rồi, bỏ cả đồ ra ngoài rồi. Thế mới mà ở đây à? Em ở đây để anh về mà. Mẹ con về bác làm gì nữa? Thì bố nó bảo là vứt hết đồ của mẹ ra ngoài rồi thì mẹ cũng phải đi chứ. Sao mẹ vẫn ở đây thế? Em ở đây để bác về đã. Thế bây giờ em dọn đồ ra ngoài kia đi. Bây giờ đứa con đã nhận bố rồi. Bây giờ anh không dùng em ở đây đâu. Ở đây nó mang tiếng lắm. Con về đây nhận bố à? Vâng. Thế con về nhận bố thì con về ở đây thì em phải ở đây chứ. Không được đâu. Bây giờ em dọn đồ đi. Anh không cho đây đây. Con đi gặp các con ở đây thì Nó cũng mang tiếng lắm. Thôi mẹ, thứ nhất mẹ dọn đồ đi đi. Mẹ ở đây ấy, mẹ toàn bày mấy cái trò vớ vẩn ra thôi, để lừa bọn con thôi. Nên là mẹ, thứ nhất mẹ không ở đây nữa. mẹ ở đây mẹ có bày trò gì đâu. Mẹ cũng bảo bác nhận con mà. Thì bảo nhận thế hôm nọ mẹ bày cho bảo bác ốm đấy. Thì cái đấy không phải mẹ bày kế ra, bác phải nói hết cho con biết rồi. Mẹ không được bày kế đâu. Bây giờ em cứ bảo ở đây là nghĩ cách bài cho anh cái chuyện này là nó sâu lắm. Bây giờ anh không cho em ở đây đâu. Em cũng muốn tốt cho anh mà. Không được đâu, cái chuyện đây là đây vài cái này là không được đâu. Nên mai mang tiếng các con không nhận bố đấy. Mai bây giờ các con còn nhận bố. Em ở đây em cũng giúp anh thôi. Thì mẹ có giúp được gì đâu. Thì bố con cũng đã bảo thế rồi, nên là mẹ cũng dọn đồ đi đi. Con cũng không tha thứ cho mẹ đâu. Thì mẹ cũng đừng lên trên nhà của con nữa. Vợ chồng con không cho mẹ ở đấy nữa đâu. Mẹ cũng muốn tốt cho các con nữa mà. Sao các con không hiểu mẹ thế? Đấy, cái con nói đúng đấy. Là em cứ bỏ ra, em cứ ra đi, ra ngoài kia đi. Ở trước ở trên kia, liều trên kia đấy. Em cũng nói chuyện xấu với nọ thế kia cho các con. Bây giờ xuống đây để bảo ở đây thì là bảo nói thế nọ thế kia. Và tìm cách nọ cách kia.
Thế làm xấu cả anh nữa. Bây giờ đấy mai các con còn nhận bố đấy, nếu không nhận bố thì đêm mai con sợ các con còn giận nổi giận kia con không nhận bố đấy. Thì tốt nhất mẹ dọn đồ đi khỏi nhà này đi, con cũng không ở đây đâu, đây thì cho bố khác ở đây thôi, con còn nhà kia nữa, con còn vợ con cũng ở kia nữa, nên là nọ thì con đã nói với mẹ rồi, mẹ xuống đây ở thì ở nhà trên con không cho về nữa, nên là bây giờ mẹ muốn đi đâu đi, khi nào mà mẹ thay đổi được tính cách của mẹ thì mẹ hẵng quay về. Trước đấy mẹ còn phá hết nhà của vợ chồng con nữa, ném hết đồ đạc nữa, giờ mẹ con không cho mẹ lên ở đấy nữa đâu, giờ mẹ nên xem xét lại bản thân của mẹ đi, xem mẹ đã làm những gì nên là mọi người mới không cho mẹ ở đây. Hai bố con này giỏi thật đấy nhỉ. Bây giờ hai bố con nhẫn nhau xong là lật mặt đấy. Thì mẹ làm nhiều điều sai trái nên là mấy bố con mới không cho ở đây chứ, mẹ mà sống đàng hoàng xem vợ chồng con có đuổi mẹ ra khỏi nhà không? Mẹ cũng muốn tốt cho hai bố con xong là với lại hai vợ chồng thôi mà. Mẹ có ý gì đâu. Mẹ bảo muốn tốt cho vợ chồng con, thế sao lúc nào mẹ cũng toàn lên phá thế? Em cái tính của em đấy, lúc nào còn lên trên còn phá cả nhà các con nữa. Thì bây giờ đấy cứ em lại bảo xuống đây xin ở mấy hôm, xong bây giờ anh không cho ở đây đâu. Hai bố con này giỏi thật đấy nhỉ. Dám đuổi cả tôi đi cơ đấy. Tưởng là tôi không có nhà ở ạ. Bây giờ em muốn đi đâu thì đi đâu, anh không cho ở đây đâu. Hai bố con này nhẫn nhau xong là đuổi tôi đi ra khỏi nhà chứ. Tưởng là tôi không có nhà ở ạ. Hai bố con này sau này đừng có mà hối hận nhá. Em nói em đấy, để đi phá cái nhà các con đấy, thì các con cũng lại ở lại khổ nữa. Thì em làm như thế này là không được đâu. Bây giờ xuống đây là anh cũng không cho ở đây đâu. Bây giờ em đi đi. Thế bây giờ hai bố con đuổi em đi ạ. Không cho em ở đây đâu. Thế thì em không đi đâu. Em không ở cái nhà này đâu. Đúng rồi, mẹ. Cái nhà này đâu. Khi nào mà mẹ thay đổi được tính cách mẹ ăn quay về. Mày sách hộ đâu á? Phải lại đi làm à? Con còn hỏi mẹ à? Con về hỏi chồng con với lại bố chồng con đấy. Mà bác ấy về nhà rồi. Con cứ về nhà đấy. Mẹ làm sao đấy? Bây giờ là con nhận bố rồi, là con vợ chồng con xuống đây ở với bố đi. Xong bố còn đưa một ít tiền nữa để cho con làm ăn. Bác về rồi. Vâng. Đưa ông về rồi. Bác đi đâu mà mấy ngày hôm nay thì Hôm nay bảo là bố đi cùng đi ra ngoài kia tí rồi. Thì anh gặp bố ở ngoài ấy, thì bố bảo là không ai nhận bố nên là bố tủi thân nên bố mới bỏ đi. thế anh nhận bố à? Ừ. Nhận bác ấy là bố rồi. Vì bác ấy cũng là bố của anh nên là bác ấy ở cả mình anh cũng không yên tâm. Thế cũng tốt, bác ấy sao thì cũng có tuổi rồi nên là anh cũng nên nhận đi, mình làm của bác ấy nữa. Đấy, các con nhận bố rồi, bố cũng rất cảm ơn. Còn bố mong các con là xuống ở với bố, là cái đấy là con cứ xem xét đi, bố cũng không gò ép đâu. Thì còn chuyện thuê ở ấy thì để vợ chồng con thì suy nghĩ xem nên bàn bạc xem thế nào á. Bây giờ bố nói thế thì vợ chồng con xuống đây ở thì nó cũng không hay, mà bố cũng bảo đi mấy hôm nay cũng bảo đói, thì vợ chồng mình đi nấu cơm cho bố ăn đi. Thế thì để bọn con đi nấu thì bố ăn. Vâng. Thì bố cũng ngồi đây chơi nhé, để vợ chồng con đi nấu cơm cho bố ăn nhé. Bây giờ là hai đứa con đã nhận bố rồi, thì nó cũng thương bố đấy. Bây giờ nó bảo đi xuống bếp nấu cơm cho bố ăn rồi.
Giờ còn đứa con Hằng ấy, bây giờ không biết tìm cách nào cho nó mới nhận bố. Nếu nó nhận bố thì bây giờ là có hai anh em là nó vui nhà vui cửa rồi, là tốt rồi. Alo anh à, nãy em gọi anh từ lúc nãy rồi, anh không nghe máy, giờ anh mới nghe máy. Thế anh ở nhà tí em xuống chơi với anh vài hôm. Thế tí em bắt xe xuống không là em ở với anh hơi dài dài ấy. Vâng. Vâng, thế anh ở nhà đợi em nhé, tí em bắt xe xuống bây giờ nhé. Vâng, thế em cũng đi bắt xe bây giờ ấy. Nhé. Vâng, chào anh. Hai bố con này giờ đuổi mình ra khỏi nhà, từ mà mình không có nhà ở à. Mình cũng có nhà ở mà. Bây giờ mình cũng đi bắt xe xong rồi đi xuống ở với anh kia thôi. Mình đi đó. Em phải cưới nuôi gì à? Ăn dự mưa to, ăn nhiều quá em đi chặt những cái chuối về để thái với cho nó ảnh hưởng tí. Này chỉ có đi chặt ít chuối thì chứ nuôi 80 nữa, không có tiền để mà mua đâu. Nó ăn nhiều lắm. Có gì đựng không? Để anh đi lấy cám về đồ ấy. Không, để tí em băm cái này xong rồi trộn vào đây luôn. Trộn vào đây xong lấy đi cho nó ăn. Mà vịt nó chỗ đấy hẹp quá nhỉ. Để cho nó ở đấy bệnh, có nước ở đấy mà trời mưa nó lên bệnh. Thả ra thì lại đợi nó vào vườn, hôm nọ em thả ra xong rồi nó vào vườn ăn hết cái chỗ rau kia rồi. Vịt này chắc không thả nữa em. Không thả, nhưng mà trời mưa ấy, nó ở trong cái lại giảm quá. Hay là đi xin một ít chấu về để cho nó ở. Xin một ít chấu về giảm cho nó ở, cho nó khô, cho nó lạnh nữa. Mà trời mưa này Trời mưa cho nó lạnh. thả ra thì lại sợ vào vườn rau. Chưa vào phá hết rồi đấy. Nó vào ăn hết cái luống rau muống. Ngọn rau đang đẹp em bảo cắt đi bán, nhưng mà con vịt nó ăn ra ăn hết. Bây giờ có rau để em bán. Mà cưới này sao mà quý. Có em đi chặt ở đâu? Em chặt ở trong rừng ấy. Cây có mấy cây to quá em bảo không chặt không phát được, để em chặt cây bé bé, mà cái cây này như kiểu là nó bị sâu hay sao ấy. Đây, có một phần nó hơi bị đen ấy. Này chắc bị sâu rồi, nhưng mà quý thế. Nhưng mà băm ít để trộn với cám thêm con vịt ăn. Cám đi để anh đi lấy cám về đồ đấy. Lấy cái cám lấy đồ ở đây thôi.
cám này, cám gạo à? để đi cám gạo sụn. Xong thì mua cái cám kia nó còn nhiều người khác. Được chưa? Cám này hạt to nhỉ? Hôm nọ anh mua cái cám này hạt to đấy. Thì thịt to thì mua loại này mới tốt đây này. Em trộn lên đều. Có mình lấy thêm cám nữa không? Có lấy một tí. Lấy cám gạo ấy. Dạ. Anh chỉ lấy một tí nữa rồi đây. Để cho cái cám này nó để làm cho nó trộn cho nó đỡ ướt. Nó bị ướt quá không? Mấy cái âu ở đây em lấy đi nước để em Âu này bé quá. Ừ. Mà thịt này ăn rồi thấy anh để vào trong nắng đi ăn. Này ăn cưới rồi đấy em. mà anh ơi. Dạ. Hôm qua bố bảo anh là suy nghĩ thì cái chuyện mà bố bảo vợ chồng mình cứ giới thiệu ấy thì anh nghĩ thế nào? Thì anh cũng đang nghĩ xem thế nào đấy là em có xuống đấy không? Nếu mà anh xuống đấy ở Nếu mà anh đã quyết định xuống dưới đấy ở với bố thì em cũng đi theo anh ở đấy thôi. Chứ bây giờ bỏ lại bố một mình ở đấy thì mình cũng không yên tâm ấy. Bố thì có tuổi rồi ấy, nên là anh cứ hai vợ chồng mình cứ xuống đấy ở với bố đi. thì anh cũng đang nghĩ thế. Thì bố ở dưới thì cũng già nữa, với lại bố cũng ở một mình anh cũng không tây yên tâm. Ừ. Mà nhà này chắc thỉnh thoảng mình lên đây mình hái rau về ăn hoặc là mình về chăn vịt thôi. Ừ. Thế cũng được. Thì chuyển ra đây ở đi hộ bố xem giúp được ít nào không, chứ anh thấy bố ở một mình thì không yên tâm. Ừ. Nếu mà mình đi xuống dưới kia ở thì cái chỗ cái nhà này với lại cái đất này mình chắc là phải đi bảo cái bác chủ nhà kia một câu, không thì tí bác lại bảo là mình bỏ trốn đi đâu ấy. Bác Ừ. không thấy mình ở đây thì bác lại tưởng mình đi đâu. Chắc là phải đi bảo bác một câu nhé. Không Ừ. thì làm sao mà bác biết được. Nhờ bác ở gần đây thì thỉnh thoảng bác lên đây xem nhà hộ ấy thì chắc là bác ấy giúp mình thôi. Thì nhà bác cũng gần đây mà. Ừ. Bác ở kia thì bác sang đây hộ mình chăn ít vịt cũng được. Thì mình bảo bác ấy thì bác sang chăn vịt ấy thì tiện thêm rau, còn ở đây thì bác ăn thì bác cứ hái về ăn thôi. Ừ. Nếu mà mình đi xuống dưới kia thì đi lại cũng xa ấy, nên là mình cũng không lên đều được ấy. Thì mình bảo bác thì ăn thì hái về ăn, chứ khi thoảng mình lên thì nếu mình hái về thì hái được. Còn mấy con vịt thì bây giờ mình cứ để tạm ở đây, thỉnh thoảng mình lên nuôi hay là mình nhờ
bác bên kia chăm cho, nếu không thì nếu mà mình dọn về ở dưới kia mình ở lâu ấy thì mình bác hết việc về dưới kia đi, không thì ở đây thì mình cũng không nhờ bác hết rồi. Chắc để mình mai mình xuống đấy xem thế nào, nếu mà cảm thấy được thì mình sẽ lên bắt vịt thì đi thả dưới đấy cũng được. Không bây giờ con vịt nó còn ăn chuối nữa, nó ăn nhiều ấy thì mình thái chuối thì mất thời gian ấy, thì bác bên kia thì bác còn đau chân nữa thì bác đi lại thì bác về lại tốn thời gian, mình cũng nhờ cũng thấy ngại ấy. Nên là mấy hôm thì nếu mà mình bác về hết xuống dưới thì đỡ phải đi lại nhiều. Bây giờ thì anh xuống dưới kia ở ấy, thì sợ mấy hôm anh trai của anh ấy, cái anh đi làm ăn xa, sợ anh ấy về thì anh ấy thấy mình ở đấy, sợ anh ấy nói rồi. Thì bây giờ vợ chồng mình xuống đấy chăm sóc bố thôi, chứ mình cũng có ý định gì đâu. Bây giờ thì nếu mà mai mà anh đấy về thì mình lại bảo là mình lại chuyển đi chỗ khác ở, mình cũng không ở đấy đâu mà. Bây giờ mình chỉ xuống đây để chăm sóc bố thôi. Mai mà anh đấy về thì mình lại cho anh ấy ở đấy, mình lại chuyển đi chỗ khác ở thôi. Chứ mình ở đấy thì mai lại anh đấy về lại nghĩ bảo là mình vì cái gia sản đấy mà xuống đấy ở thì cũng không nên. Nên là mình cũng chỉ ở đấy tạm thời thôi. Vâng, thế anh nghĩ thế cũng được. Mà em sợ ấy, nếu mà mình đi ở dưới thì sợ mẹ biết ấy, mẹ lại quay về lại quấy nhiễu mình thôi. Thì hôm qua anh với bố cũng đã nói chuyện với mẹ dứt khoát rồi, thì chắc mẹ cũng không về để mà nhiễu mình nữa đâu. Thì nếu mà mai này mẹ có về ấy thì để xem tính cách của mẹ có thay đổi được không. Chứ anh thấy vợ chồng mình cũng đã tha thứ cho mẹ nhiều lần lắm rồi, mà mẹ có thay đổi được tính cách của mẹ đâu. Hôm qua em gặp mẹ ở cái chỗ cửa kia thì mẹ tức giận lắm. Em hỏi mẹ cũng chẳng nói, xong là mẹ đẩy em xong là mẹ đi luôn. Em không biết là em bảo mẹ đi làm mẹ cũng chẳng nói cái gì. Thì chuyện mẹ ở đấy với bác ấy thì toàn là làm những chuyện không hay, nên là anh hôm qua bố với lại anh đã đuổi mẹ ra khỏi nhà. Bây giờ không biết là mẹ đi đâu nữa. Vậy làm như thế cũng tốt để cho mẹ thay đổi đi. Mà anh làm như thế em có giận anh không? Sợ anh đối xử với mẹ em như thế. Em giận anh làm gì? Qua bà ấy thì có công nuôi em chứ bà ấy không phải là mẹ đẻ của em đâu, nên là nếu mà bà ấy thay đổi thì cũng tốt thì em vẫn cho bà ấy ở cùng em thôi, nhưng mà cái tính cách của bà ấy như thế thì em cũng không thể nào mà chấp nhận được, nên là em cũng không giận gì anh đâu. Anh làm như thế thì em cũng ủng hộ anh thôi. Anh làm như thế thì em cũng muốn cho mẹ thay đổi, thì mẹ cho mẹ đi một thời gian đã. Anh biết là thế, nhưng mà anh đối xử với mẹ em như thế thì vì bà ấy cũng đã nuôi em lớn mà bây giờ anh lại đối xử như thế thì em thấy cũng không tốt cho lắm. Không sao đâu anh ạ. Bà ấy mà sống tốt thì em vẫn yêu thương bà ấy mà. Hôm qua thì tính cách của bà ấy như thế thì có lúc em cũng giận lắm. Em nói thì mẹ cũng chẳng nghe. Giờ mình cũng không biết phải làm như thế nào thì kệ thôi. Bây giờ anh cũng chỉ mong mẹ có thể thay đổi được thôi. Mà bây giờ mình đi xuống dưới thì ở đây có rau ấy thì mình hái rau này đi xuống dưới để ăn ấy. Không để đây mấy nữa nó cũng già hết rồi, không ăn đến này. Mà bác ở kia bố một mình ở ấy thì chắc là bố cũng không trồng được rau, nên là mình hái ở đây đi. Thế tí mình hái một ít đi xuống đấy đi, xong là hái xong về mình mới dọn đồ mới đi. Thế bây giờ đi hái rau xong là đi lấy đồ xong là đi thôi. Đi hái ít đỗ nữa. Ở đây mình nữa nó cũng già hết, hái để cho nó mọc lên, sau mình lại đi hái cũng được. Anh
thấy lâu mình không hái sao già hết rồi. Lâu cô hái nó ra ra. Sâu to rồi. Nó có sâu nó mới ăn lá này. Sâu này nhiều lắm em ạ. Mà anh thấy này chắc mai mình để lấy phân để thôi em. Anh thấy nó cũng thiếu phân rồi. Hái nó mới mọc, nên thằng họ mình cũng hái nó già. Nhạt từ kia hết rồi, nhạt để nó mọc lên. Chắc hái rau này chắc đủ đấy. Mình đi ra kia hái ít đố nữa em ạ. Anh có kia hái đỗ thì em đưa cái này. Chắc đủ đấy em ạ. Anh đi lấy đồ gấp cho vào túi đi, lấy quần áo thôi. Em đựng rau vào túi xong là mình đi Chắc lấy quần áo không rồi nhỉ? Muốn chiếu muốn món chăn sao không phải đấy. đấy. Mấy nữa thì mình ở dưới đây cũng có rồi, mình chỉ mang ít quần áo thôi. Chắc là được rồi. Thế anh đi gấp hết quần áo cho vào túi. Thôi lại cho mình đi đi. Một túi rồi. Không nó chắc rồi. Đấy, mình đi đi. Tức là cái đứa con trai mình bây giờ cuối cùng nó cũng nhận mình. Nhưng mà hôm qua bảo nhưng mà biết nó có xuống đây không, nếu nó xuống được đây thì ở với bố thì càng tốt. Đứa con trai mình cũng là hai vợ chồng là rất khó khăn đấy, nhưng mà nếu nó xuống đây ở với bố đấy
là mỗi hôm bố cũng phải sắp xếp ít tiền để cho con để làm vốn mới được. Hôm nay nếu quan cũng không được bảo, và nếu hôm nay đấy đứa con với Tư ấy xuống đây thì bố cũng đi bảo cả anh Hằng nữa xuống đây mà để hai anh em nó biết nhau, không thì nó không biết đâu, mà không biết nó có xuống không hôm nay. Đấy thì cũng 3 đứa con, nhưng mà một đứa thì đi làm ăn xa rồi, nên là không liên lạc được. Bây giờ nếu con Tư nó xuống đây ấy, thì cũng đi bảo anh là Hằng với anh là xuống đây để cho nó hai anh em nó biết thì mới được. Giờ mình cũng phải bảo với con Tư với này thì nó mới biết, không thì ra đường thì hai anh em không biết nhau đâu. Bây giờ cũng phải bảo nó về đến đây, xong là bảo đấy người hai anh em đấy để cho nó biết nhau, không biết là thương nhau là hai anh em. Giờ mình nhìn là hai đứa con này là Tư với Hằng là nhìn thấy giống nhau lắm, nhưng mà cái tính nết nó chắc cũng giống nhau thôi. Còn cái đứa là đi làm ăn xa đấy cũng giống nhau thôi, nhưng mà cái tính nết nó lại khác một tí, nó không như hai anh em Tư với Hằng đấy. Đấy, bây giờ là đứa con Tư với Hằng là tính nó chậm tính lắm, còn cái đứa đi làm ăn xa thì tính nó lại khá hơn. Bây giờ điện lại không liên lạc được, không biết nó làm ăn ở đâu. Đứa kia Tư nó lại khác, nó không như hai đứa này. Bây giờ cũng chưa được, không biết là cái đứa con Tư thì biết nó xuống đây không. Bây giờ mình cũng già rồi, sức khỏe yếu rồi, chờ mãi đến bây giờ chưa thấy xuống. Sức khỏe giờ cũng lại không ổn định nữa này. Bây giờ đấy là cái tuổi mình đã cao rồi, và cái trí óc lúc nhớ thì lúc lại quên. Bây giờ mình thế nào là muốn bảo đứa con Tư này không để ở với bố thôi, để coi bố thì mới được, không thì ở thế này là không được. Sức khỏe yếu nữa, đôi lúc nghĩ là không ra đâu, không đâu vào đâu nữa. Rồi giờ này đứa con vẫn chưa thấy xuống, giờ chưa rồi. Hai con xuống đây à? Bố chờ lâu lắm rồi con ạ. Bố cũng chờ từ nãy đến bây giờ. Đấy, cái con xuống, con cũng ở trên kia cứ nói cái gì cái đấy con mới xuống được ạ. Và thế thì hai con đem nhiều đồ xuống thế. Vợ chồng con đem ít quần áo rồi bố ạ. Đồ đạc thì con vẫn để ở trên đấy thôi. Con chỉ vợ chồng con xuống ở đây với bố thời gian, nếu mà các anh về thì con lại chuyển lên ở trên đấy thôi. Và cái đồ đây bố có hết mà. Con đem ít quần áo nhưng mà bố còn chăn chiếu rồi con vẫn để trên đấy rồi. Thế thì con xuống đây là hai người chồng con ở với bố rồi. Rồi càng ngày bố cũng sức khỏe càng yếu rồi. Cái đầu óc nghĩ lúc nghĩ thì được, lúc nghĩ thì lại không được.
thì cũng mong hai con đây là xuống đây là ở với bố. Bây giờ sức khỏe của bố thì cũng không đảm bảo mấy rồi, già rồi. Lúc thì là ốm đau cái nọ cái kia thì mình không ai coi, nên nó khó lắm. Rồi con cứ mình nghĩ là xuống ở đây với bố, nên là mấy đem đồ xuống đây luôn bố. Vâng. Thế thì bố mừng quá rồi. Thế bây giờ là các con đã xuống đây ở với bố rồi. Thế là các con đi vào trong nhà cất đồ đi, quần áo đi. Các con đi vào xem 2-3 phòng đấy. Các con ở phòng nào thì ở. Tí con cũng cất phòng quá. Con xuống đây thì nhà trên là cửa đóng chưa, khóa chưa? lúc nãy thì bọn con đóng hết cửa vào rồi vào, còn mấy con thì bọn con cũng căn rồi thì bọn con có nhờ bác bên cạnh thì thỉnh thoảng bác lên mua hộ ấy. Thì bọn con ở đây thì thỉnh thoảng cũng vẫn lại lên đấy để mua, nhưng mà không lên để về thì nhờ bác bên cạnh kia bác mua giúp, bác bảo là giúp được ấy, nên là bọn con lên xuống đây. Thế thì trên đấy là có vịt các thứ nữa, đi lại nó cũng lên nuôi cũng thấy khó đấy. Cứ thỉnh thoảng thì mình mới lên đấy thôi, thì đã nhờ bác ở bên cạnh đấy rồi. Vợ chồng con tính cũng không nhờ được bác có được, nên là xuống đây xem thế nào, nếu mà mấy đứa gì đấy mà không bác cứ trên đào không đi nuôi được đấy thì xem có chỗ thả thì mấy đứa vợ chồng con xem không nên thả thôi. Thế thì bố đây có chỗ nuôi mà, có chuồng mà. Và bố của mình, bố cũng nuôi một đàn ở trên kia, ở gà nữa, ở ngay đây. Thì thế con xem nếu mà mấy đứa nếu mà bác mà không nuôi được ấy thì vợ chồng con bác về thả với đàn này cũng được. Vâng. Thế thì hôm nào các con bắt xuống thả ở theo cái đàn của bố cũng được. Thì ở trên lều trên kia đấy thì các con đi lại cũng xa. Ông là đấy nhờ bác bên cạnh đấy nó cũng nhiều việc nên nó cũng không hỗ chăm được suốt đâu. Các con cũng phải bắt xuống đây thôi. Để mấy đứa đó bạn bố. Mà mấy con vịt đấy thì vợ chồng con đang tính là nuôi để làm giống, với lại ở trên đấy thì chồng con mua cám đi nuôi thì cũng béo tốt lắm bố ạ. Và thế thì cứ con làm giống, con cứ bắt về thả theo cái đàn của bố thôi, để năm mai nó cho nó để đấy. Thì mấy đứa để con mai con đi xem đàn của bố xem có to tí nào chưa, chứ con sợ cái đàn con to xuống đây nó lại tranh ăn đàn của bố lại nó lại coi ấy. Không sao đâu con ạ, con to con bé nó cũng thế rồi, nó vẫn ăn được. Mình đổ cám, con đổ các thứ cho nó thức ăn, nó nhiều nhiều một tí thì nó ăn no mà. Thế hai con xuống đây là lấy cả gạo xuống là hai con mua hay là nhà chồng nữa? Không phải là mua đâu bố ạ, nhưng mà bọn con hái ở trên nhà xuống ấy. Thì là bọn con bảo là xuống đây thì chắc là bố một mình cũng không trồng được rau ấy, nên là bọn con hái thì ở trên kia bọn con xuống đây thì ở trên kia không có ai hái ăn, nên là nó cũng già, nên là sáng nay con hái xuống đây để tí nó ăn. Bố đây tuổi già sức yếu thì đấy chân cũng đau này, ngực cũng đau này, rồi nó lại phát đau thì bố cũng không trồng được. Đau thì các con trồng được thì các con đem xuống cho bố là bố cảm ơn lắm rồi đấy. Trên nhà kia có mà, lúc nào lên thì bọn con lại hái xuống. Đây, sau này là trước vợ chồng con tính là chồng đem đi bán luôn mà bây giờ thì cũng không có thời gian gì nữa nên là cứ hái về ăn trước rồi. Để đấy nó cũng già thì nên bảo bác ở xung quanh như đấy mấy đứa lên cha vịt thì cũng đi bảo bác ở đấy ai ăn. Chứ bây giờ thì con vợ chồng con không chăm sóc được nữa. Thế thì hai con xuống đây thì cũng phải không bảo bác đấy tưới hộ nữa à? Cũng định nhờ nhưng mà thấy bác kia cũng đau chân nên là cũng không dám về nhiều.
giờ bác chăn vịt nên là rau thì thỉnh thoảng mình hái về để ăn thôi. Thế các hai con cũng thỉnh thoảng cũng lên trên đấy lấy xong mới hành mới nó mới tốt được mới hái xuống đây ăn. Thế hai con cứ vào trong nhà đi, trong có 3 phòng, bố giường ngủ phòng như thế này, còn 2 phòng ở dưới này là hai con cứ vào xem bếp là để dọn dẹp các thứ là đem đồ ở trong đấy. Đấy. Em lấy đồ đi cân. Em lấy đồ đi cân. Mà bố bảo bố con có 2 người anh nữa mà có một anh thì bố bảo là không nhận đấy, không nhận bố ấy, thì giờ anh đấy ở đâu bố? Anh ấy có 3 đứa con mà con ạ. Có một đứa là bảo không nhận nhưng mà nhà nó ở bên trong này, còn một đứa thì nó đi làm ăn sai rồi. Thời gian này điện cũng không liên lạc được, bận việc thế nào. Thế nhà anh đấy thì cũng ở gần đây không bố? Anh đấy cũng ở xa đấy, ở bên trong đây thôi. Mà anh đấy có thường hay về đây không? Về thăm bố không bố? Thời gian này cũng lâu lắm không thấy xuống đây rồi. Mà anh bảo không nhận bố ấy thì có lý do gì mà sao lại không nhận bố thế? Tức là con à, là bố cái đứa con hàng cái đấy ngày xưa nó cũng bỏ rồi, bố cũng bỏ rơi là bố mới vì sao bố tưởng là không phải con của bố, bố mới không nhận. Vì sao con xuống đây bảo bố bảo ôi thế không phải con, chắc không phải đâu, nghi thế thôi, nhưng mà bố mới không nhận. Xong đến cuối cùng là đấy đứa con kia nó lại nhận bố, thì cái lúc đấy thì bố cũng chưa dám nhận đâu, giờ thế là không phải con của bố đấy, ngày xưa bỏ hoang nó lâu rồi, mấy chục năm rồi, 30 năm rồi. Từ ấy giờ lại đưa cái đứa bà mẹ lại nhạt được mà ở cạnh đường. Hôm đấy cả bà mẹ nó cũng, bà mẹ hàng nó mẹ nuôi ấy, nó cũng xuống đây nó bảo ô thế gì, bảo bố đi ngày xưa đấy, bảo bố đi cặp bồ với cái đứa đấy, mẹ của hàng ấy, nhưng mà bố xem nào vậy, cái đứa đấy thì cũng lâu ngày bố cũng không nhớ được, không biết có phải hay không phải. Về sau là đấy cái đứa cái em đấy là bảo đúng rồi, đúng anh rồi, ngày xưa tức là đi chơi với nhau rồi, vì nhớ nhầm rồi thì mới có đứa này thì anh mới bỏ đi. Đấy, đứa đấy cũng giữ lại bố ở đấy là bố cũng không ở nữa. Thế tóm lại là bố cũng ngày xưa bố cũng bỏ anh ấy, cũng như là thời gian mà bố bỏ con đấy không? Bố ngày xưa là bố cũng cái lúc còn trẻ ấy, bố cũng muốn đi chơi chứ nọ chỗ kia nhiều, xong là cũng chưa nghĩ được các con. Đấy, đến bây giờ bố mới thấy tuổi già sức yếu rồi, xong bây giờ mới nghĩ đến các con, mới tìm các con. Thì ngày xưa bố cũng đã bỏ anh ấy như thế rồi thì anh ấy không nhận bố cũng phải thôi. Thì bây giờ bố cũng, mà anh ấy bây giờ làm việc gì bố? Đứa con hàng đấy bây giờ nó làm công an. Anh công an đấy á? Anh tên Hàng đấy á? Vâng. Anh đấy con cũng biết mà. Trước đây thì bây giờ nó đang làm công an mà. Trước đây thì anh ấy cũng giúp con mà. Trước đây thì con cũng không có nhà ở ấy. Trước cái nhà này bị anh về chết nợ, nhưng mà con có nhà ở, con lang thang ngoài đường ấy thì cũng gặp anh đấy. Anh ấy cũng đưa con đi tìm nhà ở, bây giờ con đang ở hiện tại trên đấy. Anh ấy cũng đưa con đi gặp bác đấy, hỏi đất, phải cho con ở đấy. Thì con không ngờ anh ấy lại là anh trai ấy.
Đấy nên mai con cứ gặp đứa hàng đấy, nó cùng hàng đấy, là hai anh em cứ ngồi nói chuyện đấy, là anh trai của con đấy. Con cũng cũng khá lâu con không gặp anh đấy rồi. Trước con đi làm cũng gặp anh đấy mà bây giờ cũng không gặp. Thế bây giờ con đã gặp đứa con hàng từ trước rồi, bây giờ là hai anh em là nói chuyện nó cũng dễ rồi, thì công việc nó cũng giúp con rồi. Trước đấy ấy, thì anh Hàng ấy thì cũng giúp con nhiều rồi, mà con cũng không ngờ là anh đấy lại là anh trai của con ấy. Mà trước bác của mẹ nuôi của anh Hàng ấy thì cũng có gặp con, thì cứ bảo là con giống anh đấy, mà con cũng không nghĩ là anh đấy là lại là anh trai ruột, anh trai của con thật. Thì các bác thì cứ bảo là giống nhau mà con cũng không biết. Mà sao ngày xưa ấy đã nhận bố rồi sao lại bố lại không nhận anh đấy, thì bố làm ra chuyện như thế thì chắc giờ anh ấy cũng giận bố lắm đấy. Chứ lúc đấy bố thì lại không biết, nhưng mà cũng tại cái lỗi của bố rồi. Nếu mà từ đầu bố nói chuyện nhận anh đấy thì bây giờ thì sẽ tốt hơn à, giờ có anh đấy cũng về hộ chăm sóc bố nữa. Con cũng quen anh Hàng rồi, bây giờ con cứ đi giúp bố khuyên anh Hàng rồi. Giờ thì hôm nào con gặp anh đấy thì con mới nói chuyện với anh đấy được không ạ? Vâng. Anh ơi, em cấp độ xong rồi. Anh lấy bố không ngồi ở đây, chuyện này anh Vâng. Em đi Vâng, nó thế thì giao. con đi nó ra đi. Mà anh đấy thì trước con thấy con đi làm ấy thì nhà anh ấy ở khá xa, ở làng khác mà. Nó đứa con đấy ở làng khác mà Hàng ấy, nó không phải cùng làng đấy đâu, nó khác làng đấy con ạ. Trước Nhưng con mà lâu nay con được đi lại, đi làm được đi lại, có gặp đứa con Hàng không? thời gian này con cũng không gặp bố ạ. Vâng. Trước kia thì cái thời điểm mà con còn đi lái máy cho ông chủ làng ngoài ấy thì con có đi vào đấy làm ruộng cho anh đấy. Vâng. Làm ruộng cho anh đấy thì con không biết nhà anh đấy ở trong làng trong kia. Vâng. Nhưng mà trước đây ấy, thì bố cũng làm nhiều chuyện với anh đấy như thế, thì bây giờ con đi gặp để mà khuyên anh đấy thì con cũng ngại lắm bố ạ. Với lại đi gặp thì chắc thì anh đấy đã chấp nhận con. Bây giờ con cứ đi vào đấy là gặp anh này là nói chuyện đó, để cho nó hộ bố. Thì con biết thế mà bây giờ thì sao mà con đi nói chuyện với anh đấy được. Thì bây giờ thì bố phải tự đi nói chuyện với anh đấy chứ. Thì đứa con Hàng ấy với con cũng quen nhau lâu rồi, là con đi nói chuyện nó không dễ mà. Cũng Con nghe rồi. con biết là quen nhau nhưng mà bây giờ đi tự dưng con nó đi nói chuyện nhận anh đấy làm anh trai thì con cũng thấy ngại lắm, với lại con cũng không dám hỏi đâu, không dám bảo anh đấy đâu. Bây giờ ấy thì chắc bố tự đi gặp anh đấy để nói chuyện với lại xin lỗi anh đấy thôi, chứ con đi nói chuyện thì không hợp lý đâu bố ạ. Bây giờ con cứ đi gặp con Hàng ấy thì nói chuyện thì nó cũng chấp nhận thôi. Vì cái lối của bố ấy thì bố cũng nói chuyện với đứa con Hàng rồi. Nhưng mà con đi gặp không hợp lý rồi nên là bố tự đi gặp để mà xin lỗi anh đấy đi. Bây giờ bố lại sức khỏe yếu nữa, bây giờ không đi được nữa chứ, lên đến trên đấy chứ. Bây giờ con cũng phải lên xem đấy tìm anh mày rồi, hỏi ngồi nói chuyện các thứ em đấy, hai anh em thế là thế này xong rồi để nhận nhau. Thì bây giờ con đã nhận bố rồi thì bố mới nói cho con biết đấy là con Hàng đấy cũng là con, không để cho hai anh em chúng mình nhận nhau. Thôi thì con cũng nhận anh ấy rồi, làm anh trai rồi, nhưng mà còn chuyện mà bố bảo con nói với anh đấy thì con cũng ngại lắm, con cũng
nói chuyện với anh đấy từ đâu. Cái này thì cái này phải do bố tự đi nói chuyện với anh đấy thôi. Nếu bây giờ con cứ lên trên đấy xong nói chuyện với hàng bảo đấy bố này nọ cái kia, tức là đấy cũng gặp các con rồi. Đấy thì đứa con hàng nó cũng nghe thôi mà con, nó không chối đâu. Con biết là thế nhưng mà con đi cũng hợp lý rồi bố ạ. Bởi vì mọi chuyện cũng do bố gây ra mà, nên là bây giờ thì cũng phải do bố đi nói chuyện rõ ràng với anh đấy thôi. Con thì nhận anh đấy thì là được rồi, con biết anh đấy là anh trai là được rồi. Bây giờ bố phải đi nói chuyện rõ ràng thì con mới có thể nói chuyện với anh đấy được. Hôm bố cũng nói chuyện với con hàng rồi, ở đấy là ngày xưa là bố bỏ lỡ, đấy là bỏ cả hai mẹ con. Thế lúc đấy là bố chưa nghĩ được là tôi là lỗi của bố rồi, cũng bảo đứa con hàng như thế rồi, lỗi tại bố rồi. Thì bây giờ bố bảo bố biết lỗi của bố thì bố cũng phải tự đi nói chuyện với anh đấy chứ. Giờ bố bảo con đi nói chuyện với anh đấy thì chắc không được đâu bố ạ. Cái chuyện lấy hàng đấy với con đấy, tức là con ạ, để cho bố từ từ bố xem xét. Vâng. Thế bố cứ vừa lên đi để con đi hộ vợ con nấu rau đó. Vâng. Rồi là tí cả nhà mình ăn cơm. Vâng. Thì con đi nấu rau để con dâu. Bây giờ mình đến trên đấy mình cũng đứa con mình cũng thấy ngại. Rồi tốt nhất hôm nào thì đến trên đấy xong là cho nó nhận đi, nhận cả hai anh em mới kịp gặp nhau nói chuyện. Bây giờ cũng phải nghĩ là khắc phục mà. Bây giờ nếu đứa con tư này đi thay bố thì nó càng tốt. Em dậy sớm đi. Vâng, em dậy ạ. Mấy em dậy sớm, em nấu đồ cháo cho bố để bố dậy. Thì bố dậy mình bảo bố thôi. À mà anh tính chắc tí vợ chồng mình lên trên nhà rồi đi xem một tí làm gì được. Em cũng đang định bảo là anh dậy xong là em bảo anh lên trên nhà một tí rồi xem nhà ấy. Không, em không yên tâm vì cái đàn vịt kia mình nhờ bác, sợ bác không có thời gian để đi nuôi đều ấy, sợ con vịt đói. Thế tí vợ chồng mình cùng nhau lên thôi, mình chờ bố dậy xong là mình bảo bố mình cho mà vợ chồng mình lên trên thôi đi xem thế nào, chứ anh cũng không thấy yên tâm ấy. Rồi tí dậy đi bố dậy xong mình bảo bố là vợ chồng mình cùng nhau đi. Mà anh đói thì anh không ăn sáng nay em nấu để cho bếp nữa. Thôi anh cũng không đói đâu, mình cứ để tí bố dậy nấu ăn là được rồi, anh cũng không thấy đói đâu mà. Em nấu nhiều. Cứ để đấy tí để bố dậy xong là vợ chồng mình lên. Chứ anh thấy về đấy cũng là tiện mình đi làm bên sửa bên mấy nấu rau đấy, mình có trồng cỏ thì mình đi nhổ cỏ mới được. Đến đất đấy thì tí nữa mình đi lên xem có rau mình trồng lại cũng được. Thì rồi thì mình vợ chồng mình cũng mất tiền mua lại miếng đất đấy rồi mà. Mấy nữa thì còn trồng rau để đi bán nữa. Thế được. Bây giờ thì mình không còn đấy đâu, thì mình cũng lâu lâu mình cũng lên chăm sóc vườn rau, thì để làm trang trại mình nuôi
vất nếu mà được thì mình chỉ trồng rau với để mang đi bán là được rồi. Còn là thì chắc mấy nữa vợ chồng mình chắc là đem về đây thôi, chứ ở đây anh thấy đằng sau cũng có chỗ rộng, có chỗ thả chỗ đấy ở đằng sau đây cũng đẹp lắm, nên anh cũng đi xem hết rồi đó. Nên là vợ chồng mình cứ tạm thời đi lên đấy xem thế nào, không nó như thế nào thì vợ chồng mình tính tiếp được. Vậy đó. Hôm nay các con hay coi dậy sớm thế? Bố dậy rồi. Vâng. Mà bố dậy tí bố ở nhà ấy, thì sáng nay vợ con dậy nấu cháo để dưới rồi. Tí bố dậy bố phát đi ăn cơm nhé. Vâng. Thì Thì các con đi đâu? vợ chồng con cũng đang tính bảo là đi đến nhà cũ kia, nhà của con kia đi nuôi ít vịt đấy. Vâng. Sợ bác đấy không đi lại được nhiều nên là sợ đói, nên là vợ chồng con đi xem cái đấy thôi. Vâng. Điện đi lên đấy xem cái vườn rau ấy. Vâng. Thì các con cứ trên đấy xem rau thì đi cái gì. Biết là dạ dày bố không tốt nên là sáng nay con nấu mình nồi cháo để dưới ở tí bố ăn nhé. Thế bọn con đi lên trên. Vâng. Thế thì các con nấu để đấy đi thì bố cứ ăn sau. Thế lần sau đấy là các con dậy thì các con cứ đi làm đi, không cần nấu cháo cho bố đâu, để bố các nấu để ăn thôi. Không sao đâu bố ạ. Dù gì thì sức khỏe bố cũng không tốt đấy, nên là vợ chồng con cũng ít cháo để chăm sóc bố một chút thì không chắc. Làm cái này thì nó vất vả các con lắm. Sao đâu bố ạ. Mình thì vợ chồng con cũng chỉ nấu ít cháo cho bố thôi, Vâng. cứ muốn tốt cho bố, sức khỏe cho bố để bố có thể khỏe lại thôi. Vâng. Thế thì bố cảm ơn đấy. Thế các con vào buổi đi trên đấy chân vịt trồng chuối rau thì cứ lên đi, cháo đấy để tí bố khác ăn sau. Còn thế bố ở nhà tí bố khác cho ăn nhé. Vâng. Vợ chồng con đi xem thế nào đó. Vâng. Chứ để đấy thì vợ chồng con cũng lo quá. Chứ mình đi mà bố ở nhà nhớ ăn cháo vào nhé. Vâng. Hai đứa con này bây giờ sống đây ở với bố là cũng tốt đấy. Bây giờ thấy bố yếu và cái nên là nó cũng nuôi cháu các thứ cho bố ăn là để chăm sóc bố là cũng được đấy. Tôi biết thế ngày xưa mình không đi chơi, mình đi chơi là bỏ các con như thế này. Bây giờ các con nó trở thành như thế này rồi, nếu chứ mình nuôi đến bây giờ là các con cũng hạnh phúc đấy, cũng làm ăn cũng được đấy, nó cũng rất thương người già cũng ở cái kia đấy. Bây giờ đấy đứa con hàng đấy lại nhận bố nên là chắc là bố là cũng có các con rất là đầy đủ đấy. Rồi mấy chú còn hàng mới chưa nhận. Hôm nữa là nếu con hàng nó được nhận đấy là làm bố nữa là mấy anh em là cũng có chung họ đầy đủ rồi đấy, cũng cảm thấy tức là ổn rồi. Người già như thế này là mình cũng có con như chăm sóc đấy cũng cả lo mới được. Thấy cuộc sống của hai đứa con là cũng nhất là vất vả, thứ hai cũng khó khăn đấy. Hôm nào nó nhận xuống đây đấy là mình sẽ cấp một ít vốn cho hai đứa cho nó để cho nó làm ăn thì nó yên tĩnh hơn. Kêu ấy, hay là nó đói rồi. Chắc là con vịt đói kêu lên. Em vào nhà đi. Con vịt có vẻ đói lắm rồi đấy. Chắc tí nữa anh đi thái chuối nuôi vịt được. Vịt đói lắm rồi. Mà vườn rau này đấy anh thấy có một phần bị hỏng rồi đấy. Hiện hôm nay mình lên đây thì mình sửa lại luôn đi.
Tí Cái nào để có mọc cỏ thì mình đi nhổ, xong là mình cái cỏ kia luôn. cái nào không nên thì mình xới lại, mình trồng lại đi. Cái chỗ rau muống kia hôm nọ con vịt nó ăn hết, làm hỏng hết rồi. Thì hôm nọ em cũng định trồng lại rau vào đấy, nhưng mà anh bảo chuyển xuống dưới, xong là em cũng chưa có thời gian làm. Hôm nay tiện lên đây thì chắc là tí em xới lên em trồng thêm rau vào đấy. Thế cái rau muống kia là bỏ hả? Không, mình cứ để đấy mà, mình trồng vào bên cạnh thôi. Chỗ nào không có rau muống lên thì mình trồng thôi. Ừ, cũng được mà. Mà ở đây biết ai có? Nhà bác có mà. Bác kia. Ừ. Thì tí nữa em cứ đi hỏi bác xem có thì em lấy ít về trồng đi. Anh đi thái chuối nuôi mấy con vịt á. Chứ anh thấy nó có vẻ đói lắm rồi đấy. Con vịt đói lắm rồi. Chắc bác ở đây thì cũng Bác nhiều việc thì quá nên là ừ. bác cũng không lên được mấy nuôi đều. Bác chắc chỉ mỗi ngày bác chỉ nuôi được một bữa thôi. Nên là đi thái nhiều là nuôi, xong là thái ít để đây để tí mình qua kia mình bảo bác thì lên đủ cho nó ăn thôi. Mà nó lâu lâu mỗi ngày ăn một bữa này cũng thấy thương lắm. Ừ. Chắc là mình phải bát hôm nào mình lên bát hết để bát thì đấy là Thôi em đi ấy đi thì em thái nuôi vịt. mình thái nhiều một tí. Ừ. Sao nó mới để bên ngoài này mà. Chưa em ạ, anh đang băm thôi. Này, nó tiếng này, để anh băm hết cái này xong rồi thế đi nuôi một thử.
chuối này nó cứng quá xong là làm chậm lắm em ạ. Chắc mai đi lấy cây khác thôi. Cây chuối này hôm nọ em chặt ấy, tôi thấy nó cứng cứng rồi. Cứng này thái khó rồi. Mà muốn vào nữa. Lâu mình không tới đất nó cứng vào đấy. Mà mình còn không tưới nước nữa. Này giờ mình không có thời gian để chăm nên là chắc cũng cứng thật. Mấy nữa em đi xem có ai có ít phân nào mình xin gì để mai đất nó mới tươi xốp được. Đất nó cứng quá, nếu mà mình xới lên này chắc là nó lại đẹp. Mà em sấy lên này xong rồi em đi xin rau à? Chắc tí em đi xin rau về trồng thêm rồi. Không, cái rau muống này mùa lạnh này nó cũng chắc là nó cũng không lên được mấy rồi. Mình cứ để cái gốc này ở đây, nếu mà nữa nó lên thì mình hái rau muống ăn trước. Thế, Mình trồng thêm rau vào đấy. thì em cứ trồng thêm rau cải xung quanh đấy, cạnh đấy được. Xem chỗ nào nên trồng thì trồng ở đấy để mấy nữa mình rau muống để mai này nó lên sau cũng được. Trồng hay là thi thoảng mình hái về dưới nhà ăn. Thì bố ở một mình cũng chẳng trồng được rau mà. Xung quanh ấy cũng chẳng thấy có chỗ đất nào để trồng được rau này. Thì xung quanh đấy thì cũng không có cái chỗ để trồng đâu, có mỗi một ít thì thả vịt thả ấy thôi. Với lại rau xanh thì anh thấy ở cái chuồng lợn này ở trên nóc ấy thì anh cũng có một ít mà. Cái rau gì ấy? Cái quả bầu kìa. Đấy gốc bầu ấy. Chắc là bố trồng lâu lắm rồi mới khai mấy quả bầu đấy. Anh cứ làm đi nhé, làm theo chỗ em đi làm đất mấy cái cỏ cây nó quăng rồi thì em còn trồng rau nhé. Em đi làm đi. Để anh làm ít nữa xong rồi anh mới nuôi gì được. Mà mình chỗ này xong mình nuôi vịt xong mình chắc mình đi vào làng trong xem có gặp anh Hàng không. Nếu có ở nhà không thì mình hỏi chút chuyện xem thế nào. Dù gì thì bây giờ thì bố cũng nói cho mình biết là anh đấy là anh trai của mình rồi mà. Giờ mình đi vào gặp anh ấy hỏi thử xem liệu anh ấy có thể chấp nhận mình không. Mình phải đi nói chuyện thử xem mới biết được, xem phản ứng của anh ấy thế nào đấy. Mà cũng lâu lắm mình cũng không lên đấy rồi, giờ không biết là anh ấy còn ở nhà đấy không hay là chuyển đi chỗ khác rồi nữa. Mà giờ mình nuôi vịt đấy,
xong rồi tí về mình bảo vợ một câu xong là đi gặp, đi xem có gặp anh ấy ở nhà không, sợ anh ấy còn bận đi làm mà. Giờ cứ nuôi vịt xong. Xong chưa em? Sắp xong rồi, anh nuôi vịt rồi. Anh nuôi xong rồi. Mà em làm đây nhá. Thì đằng nào cũng tiện ở đây thì anh đi vào bên trong này xem có gặp anh Hàn không. Thì anh cũng có chút chuyện để nói. Dù gì thì hôm qua bố cũng bảo rồi thì mình với anh ấy cũng là hai anh em nên là cũng tiện ở gần đấy thì anh cũng đi hỏi thử xem. Nói chuyện với anh ấy xem thế nào. Thế anh cứ đi em khác ở đây khác làm cũng được. Mà cũng lâu lắm rồi anh không đi vào nhà anh đấy ấy. Không biết là anh đấy còn ở đấy hay là chuyển đi chỗ khác rồi. Anh cũng không biết được nữa. Vì từ cái lúc anh làm ruộng cho anh ấy đến giờ thì chắc cũng khá lâu rồi. Giờ không biết là anh ấy còn ở đấy không nữa. Mà anh ấy còn đi làm nữa, biết đi còn có gặp không. Sợ đi ra đấy anh ấy không ở nhà thì anh ấy lại đi làm lại không gặp anh đấy. Thế thì anh cứ đi đi. Vì thì anh ấy cũng là hai anh em ấy. Thì là anh cứ đi xem nếu mà gặp anh ấy thì nói chuyện xem anh ấy phản ứng như thế nào. Anh cũng đang tính thế, đi xem là anh ấy thế nào chứ lâu lắm anh cũng không gặp anh ấy để nói chuyện này. Trước anh ấy cũng có duyên thì cũng giúp đỡ gia đình mình rất nhiều ấy. Nhưng mà anh ấy chưa biết là anh với anh ấy là hai anh em. Bây giờ thì anh biết thôi, còn anh ấy chưa biết đâu. Thì anh cứ đi nói chuyện với nhau thì xem như thế nào. Anh cũng đang tính như thế, tiện hôm nay ở gần đây thì đi luôn. Thì em cứ ở đây làm, khi nào mà anh đi trong ấy về ấy, thì anh quay ra anh đón em đi về một thể. Anh cứ đi xong là thì em, nếu mà em làm xong em ở đây đợi anh cũng được. Thì em cứ ở đây trồng rau đi, xong là anh chạy đi tranh thủ đi gặp anh ấy một lúc thôi, xong là anh lại quay về đây đón em, Vâng. xong là mình cùng nhau về. Xong thì em đi một mình đi bộ về cũng xa ấy. Thế anh cứ đi, xong là em ở đây làm cũng được. Mà em một mình có làm được không? Anh thấy Có mà. nếu mà đi xin về trồng thì cũng nhiều ấy. Sao được, thì em cách làm từ từ, nếu mà anh về em làm chưa xong thì anh hộ em làm. Thế cũng được. Thế thì em cứ làm đi, để anh đi tranh thủ đi chạy đi một lúc á, xem có gặp anh đấy không. Anh đi anh còn sợ anh ấy còn đang đi làm ấy, ở nhà. Giờ này không phải sớm này nên là sợ anh ấy đi làm đâu. Thế thôi em làm đây nhá, anh đi một lúc đấy. Anh đi. Rau này sâu lại ăn rồi. Nọ mình sâu ăn mình bắt nó lại đỡ đỡ, bây giờ thời gian này không có thời gian để bắt nó lại ăn hết rau. Nhiều sâu thật đấy.
Cả cái rau này cũng bị ăn hỏng hết lá rồi. Con phô này to rồi đấy. Làm nó ăn hết rau. Xe anh ở nhà này giờ cha ở nhà. Mà bây giờ xuống đấy gặp mình đấy thì không biết nói với anh ấy thế nào nữa. Hay là vào nói chuyện với anh ấy nhỉ? Mà đi vào đấy thì cũng không biết nói gì được, ngại. Giờ tự dưng mình vào nói mình là em trai của anh ấy thì không biết là anh ấy phản ứng thế nào nữa, liệu anh ấy có chấp nhận được không, hay là anh ấy không chấp nhận mình. Có ai mà đang rình mò nhà mình, cổng nhà mình thế nhỉ? Ai đấy? Anh à? Em à? Về đây sao không qua nhà đi? Sao đứng ngoài để lan luôn thế? Không, tiện đường em qua đây thì em định ghé vào nhà anh chơi thôi. À, thế về nhà anh có việc gì không? Từ không lâu thì em không vào đây nên là muốn vào đây nói chuyện với anh một lúc thôi. À, thế về nhà đi. Vâng. Nhà nói chuyện. Nhà đi em ơi. Ngồi đi. Thế dạo này thế nào rồi em? Cuộc sống vẫn ổn chứ? Vẫn bình thường anh ạ. Dạo này vẫn thế thôi. Từ trước đây tìm thấy vợ về, thấy em bảo là được thấy đưa vợ đi chữa bệnh ấy. Tình hình nào rồi anh cũng lâu lắm được gặp em. Từ đợt đấy thì em đưa vợ đi nước ngoài về, xong là cũng bệnh vợ em cũng khỏi rồi anh ạ. Bây giờ thì cũng nói chuyện bình thường rồi. À, thế là vợ em nói chuyện được rồi. Vâng. Bây giờ vợ em cũng nói chuyện bình thường như bao người rồi. À, Từ thời điểm đến giờ thì em cũng lâu lắm em cũng không được vào đây rồi. vâng, anh cũng lâu lắm không được gặp em rồi. Cũng hỏi thăm xem từ lúc đấy đi đưa vợ em đi chữa bệnh về xem thế nào, khỏi chưa thì anh cũng không được gặp. Vâng. Thế là tốt rồi, chúc mừng em nhé. Vâng, cảm ơn Thế nhé. là vợ nói được chuyện là mừng rồi đấy.
bù cho anh chút nào. Anh thì trước đây cũng thế, anh trai của Nhật ấy về cũng đưa anh Nhật đi chữa bệnh sang nước ngoài, nhưng mà về sau chữa cũng không thành công. Đầu Vẫn tiên không thì được. nó cũng ổn đấy, còn về sau không được. Ừ. Về Thế đấy cũng không chữa chị được. đi đâu rồi anh? Chắc với mẹ đi làm thôi, chưa về. Thế à? Ờ. Mai mà cái đợt mà em đưa vợ đi ấy là bệnh của vợ em ấy thì cũng không phải là bẩm sinh, nên là cũng bị nhẹ nên là cũng chứa giấy ấy. Với lại sang bên đấy thì cũng có anh Trường bên đấy nữa, có người quen bên đấy nữa nên là cũng dễ dàng hơn, nên Thế là à? mới khỏi nhanh thế. Thế không phải là bị từ bẩm sinh thì chắc chưa dễ hơn. Và cái Còn- này thì cũng do một phần không phải bẩm sinh đâu, do từ ngày xưa Tác động cái gì đấy à? chắc cũng bị gì đấy nên là mới không nói được ấy. Nên là đi chữa thì nó cũng dễ hơn, cũng nhanh hơn nên khỏi. Thế là tốt rồi em ạ. Công việc của anh dạo này thế nào rồi? Về của anh vẫn thế thôi, vẫn ổn em ạ. Vâng. Thì em cũng trước em từ lúc em làm ruộng đến giờ thì em cũng không được vào đây nữa, nên là em cũng không biết là công việc của anh thế nào. Công việc anh vẫn thế, và đấy gia đình anh cũng vẫn vậy thôi. Cậu anh em các có lời bài than đấy. Đợi trước em hồi anh làm ruộng trước này thì cũng làm được đẹp, nên vợ với mẹ của anh cũng làm trồng được nhiều thứ, hoa củ quả. Và bây giờ em về đợt này thì cũng lại qua vụ rồi. Đợt vừa rồi cũng tốt lắm, trồng dưa chứ đẹp. Này ruộng này thì trồng thì đẹp rồi. Từ trước em gặp với vợ anh với mẹ anh đến giờ ấy, cũng lâu lắm cũng không được gặp rồi. Đúng rồi. Mà chị nhà vẫn khỏe chứ anh? Có, vợ anh vẫn khỏe. Và hôm nay đi làm thì cũng thấy muộn rồi mà chưa thấy về, chắc cũng sắp về rồi. Thế công việc của em thế nào bây giờ, vẫn còn đi lái máy? Lái máy thì em bỏ rồi anh ạ. Rồi bây giờ thì em lại đi xem công trình ấy. Theo trường đi xem công trình, đi nhận công trình. Thế là bây giờ mình đi nhận công trình để mình làm công việc rồi gì? Vâng, em cũng Không chỉ đi lái máy đâu. không đi lái được nữa. Bây giờ em cũng chỉ đi phụ trường xem giúp được bao nhiêu giúp rồi thì xem công trình thôi. Còn việc khác thì em còn, nếu mà làm ấy thì em cũng không đi làm được, thì thỉnh thoảng em chỉ đi xem báo lên cấp trên thôi. Thế tốt rồi em ạ, có công ăn việc làm ổn định là được rồi. Và lại có anh em mình làm ở trong đấy thì mình đi làm theo thì cũng được. Có gì mình không biết thì anh em nó có hộ bảo mình là được. Công việc thì nó cũng bấp bênh lắm anh ạ, nên là này đây mai đó thôi, nên là cứ cố gắng xem là thế nào rồi anh ạ. Nói chung đấy là công việc thì nó sẽ không ổn định được một chỗ rồi, nó sẽ ví dụ em mà nhận công trình này công trình nọ thì nó sẽ chỗ này chỗ nọ, đến lúc còn phải xa quê của mình đấy chứ không phải là ở mỗi khu vực của mình được đâu. Nhưng mà hôm nay anh nhìn thấy mặt em hình như có biểu cảm gì đấy, em có tâm sự gì à? Em có tâm sự gì em cứ nói ra đi. Thật ra thì chuyện này cũng khó nói lắm anh ạ. Chuyện gì thì cứ nói ra đi, dù sao anh em mình cũng quen biết nhau mà. Có gì cần anh hộ thì được thì cứ nói ra đi. Thì em lên cũng có chút chuyện nhưng mà nói ra thì cũng hơi khó anh ạ. Thực ra thì trước đấy anh cũng đã giúp đỡ em nhiều rồi. Anh có giúp được gì cho em đâu. Mà em bảo có chuyện gì? Chuyện này thì em cũng khó nói lắm. Thực ra thì mình cũng... Chuyện gì thì em cứ nói đi, ngại gì. Em cũng ngại lắm anh ạ. Thì em nói ra thì cũng sợ anh lại buồn. Có chuyện gì cần anh hộ thì em cứ nói thẳng ra đi, ấp áo cũng làm gì. Thực ra thì anh với em cũng... Thì mà anh xem anh với em có giống nhau không? Em nói thế nào ấy chứ, anh với em làm sao mà giống nhau được. Thì thực ra hôm nay em lên thì cũng vì chuyện đấy đấy anh ạ. Chuyện gì thế? Chuyện mà anh thì trước đấy thì anh cũng
đã tìm được bố rồi đúng không? Ừ, Em cũng thì anh nghe qua thế. Anh cũng tìm được bố rồi. Mà liên quan gì đến em? Thì thực ra thì người anh mà bố mà anh không nhận ấy thì đấy cũng là bố của em. Cái gì? Đấy cũng là bố của em á? Vâng, nên là hôm nay nên em mới lên để gặp anh nói chuyện. Nhưng mà anh không thấy ông ấy kể cái gì đâu. Chỉ có thấy đợt trước lúc anh tìm thấy bố thì có một em trai à hay là anh trai ấy, chỉ thấy quen biết mỗi anh đấy thôi, chứ làm gì thấy nói đến chuyện ông lại có em hay là anh đâu. Thì thực ra thì em cũng ngày xưa thì cũng ông cũng bố em ấy thì cũng bỏ rơi em, nên là mãi vừa rồi đây thì em cũng ông cũng tìm xong là cũng thấy em, nhưng mà lúc đầu thì em cũng không tin đâu, nhưng mà về sau thì em cũng đi làm xét nghiệm ấy, nên là em mới biết là ông đấy đúng là bố của em ấy. Thế à? Vâng, xong mà nọ thì em có hỏi bố và là bố cũng có hai anh trai đấy, hai con trai nữa, nên là em mới hỏi ra thì mới biết là anh cũng là con của bác của bố, nên là em hôm nay em mới vào để gặp anh nói chút chuyện. Lại sao không thấy ông nói gì nhỉ? Thế thì mẹ của em đâu? Bây giờ thế nào? Tìm thấy mẹ em chưa hay là mẹ em trước đây vẫn sống cùng em? Thực ra thì em cũng ngày xưa thì cũng bỏ rơi ông, bỏ rơi nên là bây giờ thì mẹ em cũng không biết ở đâu nữa anh ạ. Thế là ông ấy cũng lấy nhiều vợ ấy nhỉ? Vâng, thì Hay là em cũng ngày xưa cũng ông cũng bỏ rơi em nên là em cũng không biết mẹ em là ai nữa. nhỉ? Ngày xưa ấy, lúc mà mẹ em đẻ ra em ấy thì lúc đấy cũng mẹ em mà bỏ đi nên là ông cũng khó khăn quá nên là bố cũng bỏ đi luôn, bố cũng bỏ em ở đấy, xong là cũng đi ra đi đâu đấy, đi ra ngoài đấy sinh sống với các anh nữa, nên là bây giờ thì bố mới quay lại tìm nên là mới biết. Thế thì hoàn cảnh của em cũng éo le nhỉ? Nhưng mà thua nhỉ? Ông ngày xưa ông còn trẻ thế này thì ông cũng lăng nhăng lắm rồi, mà ông cứ chỗ này chỗ kia nọ. Thì ông bảo có một anh nữa mà, nó bảo là anh ấy đi làm không liên lạc được, nhưng mà em cũng chưa biết anh đấy là anh ai nữa. Đấy trước thì anh cũng có gặp rồi, anh có nói chuyện rồi, thì anh ấy cũng là người cũng tốt đấy. Sao anh ấy cần hộ anh được 100 triệu để anh còn đi thụ tinh nhân tạo cho vợ anh không à? Yeah. Sao là anh ấy bảo là lại đi xuống dưới đi làm, vì trên quê này thì không biết làm cái gì ra tiền, xong lại đi về dưới đấy hay sao ấy. Vâng. Thì cái nhà mà em đang ở, bố đang ở ấy, thì cũng thấy bảo là anh đấy mua cho mà. Đúng rồi, lúc đấy thì anh cũng biết là anh ấy về xong là với ông đi tìm mua nhà mà, đang đi tìm mua, thế bảo lấy tìm 1-2 căn, có mấy căn không hợp, không về sau mới lại chọn cái căn nhà đấy. Vâng. Căn nhà đấy thì căn nhà ngày xưa của em cũng bị em gái cho đi, bị người ta đi bắt nợ ấy, nên là bây giờ lại thành bố mua. Thế cái nhà đấy chính xác là trước nhà của em đó? Vâng, nhà đấy là trước nhà của vợ em. À, của vợ em đấy gì? Vợ em nên là cũng bị em gái nợ nần nhiều quá ấy, xong là bị anh em nó mới lấy đi ấy, cái thời điểm đấy mà anh giúp em đi tìm đất nhà ở ấy. À, ý là từ đợt đấy là em bảo là mất nhà đấy thì Vâng. thế là ngôi nhà đấy là của bên vợ em, thế là bị em gái lừa đi là bán hết đi à? Vâng, bị em gái đi gắn nợ anh ạ, nên là mới bị mất cái nhà đấy. Thì em gái của
em đấy thì cũng chơi bời nhỉ. Ngày xưa thì cũng em đấy thì cũng chưa thay đổi được, mà bây giờ thì em đấy cũng thay đổi rồi. Thế Cũng bây khác giờ em đi ấy tự lập rồi. thế bây giờ em ấy đang ở cùng với gia đình em à, hay thế nào? Không anh ạ, em đấy thì bây giờ cũng đi ra ngoài làm ăn rồi, cũng đi tự lập rồi. À, cái đi tự lập rồi thì Vâng. thế còn mẹ vợ em đâu? Thế bảo bà ấy không lấy lắm mà giờ Mẹ sinh sống với ai? mẹ vợ em thì bây giờ thì cũng hôm nọ ấy thì cũng ở đấy với bố, mà xong về sau thì bà ấy cứ làm nhiều chuyện xấu quá nên là em cũng bảo cho bà đi ra ngoài đi tự lập rồi, nhưng khi nào mà bà ấy có thể thay đổi được tính cách của bà ấy thì em mới cho về nhà. Không biết là chồng mình đi có gặp được anh Hằng không, mà anh ấy cũng đi khá lâu. Không biết là anh Hằng có chấp nhận có thêm một người em trai nữa không. Mà anh ấy đi lâu này chắc là vẫn gặp anh ấy ở nhà nói chuyện với nhau thì mới lâu này, không thì chắc là anh ấy cũng về lâu rồi. Mà cũng mong là hai anh em gặp nhau nói chuyện với nhau để hiểu nhau hơn. Hai người thì có cùng hoàn cảnh với nhau, nhưng mà đã là hai anh em rồi, nhưng mà từ nhỏ thì không biết nhau, bây giờ mới biết thì mong là anh ấy sẽ hiểu và chấp nhận mình có thêm một người em trai nữa, như thế cũng tốt. Mà chồng mình thì cũng vất vả từ nhỏ rồi, thì từ bé anh ấy cứ tưởng là anh ấy mồ côi, không có bố mẹ. Thì bây giờ cũng may là bây giờ cũng biết là mình có bố, biết được bố rồi, mà còn có thêm anh em nữa. Như thế thì cũng vui mừng cho anh ấy. Mong là anh ấy sẽ nói chuyện với anh Hằng kia để hai anh em nói chuyện với nhau, hiểu nhau.
cùng tâm sự với nhau để tình cảm anh em tốt lên. Như thế thì mình cũng cảm thấy yên lòng. Thôi ạ, chuyện đấy thì giờ không nói đến nữa. Thì hôm nay em lên gặp anh ấy là vì em thì ngày xưa thì cũng bỏ rơi, cũng không có anh em, nên là bố nói cho em biết nên là em mới lên để gặp anh để xem anh có chấp nhận em làm em trai không. Thì anh em mình cũng giống nhau rồi em ạ. Anh thì trước đây cũng vậy, cũng không có anh em gì hết. Từ lúc anh sinh ra ấy, thì cũng không có anh em đâu. Thì thế cũng được em ạ. Bây giờ anh em mình tìm thấy nhau thì anh em mình gọi là anh em đi. Anh rất vui rồi, vì anh biết là anh cũng có một em trai như em là được rồi. Vâng, thì lúc em lên đây thì em cứ sợ anh cũng không nhận em, nên là em cũng không dám vào nói chuyện với anh. Không em ạ, nhưng em đã biết rõ như vậy thì em cứ vào nói chuyện anh là được. Dù sao anh em mình cũng là có hoàn cảnh giống nhau mà. Thì anh trước đây cũng vậy, cũng không có anh em gì hết. Vì sao mà giờ anh cũng mất một mình mà. Giờ có em là được. Thế là anh có em trai rồi. Vâng, thế em cũng cảm ơn anh nhé. Thì anh cũng đã chấp nhận em. Rồi có gì thì hôm nào cần gì cần anh giúp đỡ thì em cứ nhắn cho anh. Để anh giúp được gì thì anh sẽ giúp cho em. Vâng, nào cần thì em gọi cho anh. Còn giờ thì chắc cũng muộn rồi, chắc thì em cũng phép em muốn về thôi. Thôi thì ở lại đây và anh ăn cơm đi. Lát nữa vợ anh về xong mình nói chuyện này chắc là vợ anh thấy vui lắm đấy. Còn cái hơi để hôm khác anh ạ. Thì bây giờ chị cũng đi làm chưa về nữa. Thì em chắc em cũng đi về thôi. Giờ em cũng vợ em cũng đang ở nhà nữa. Hôm nay thì anh em mình cũng mới nhận được nhau, thì mình biết nhau là anh với em thì mình là anh em rồi. Thế thì em ở lại đây để ăn bữa cơm cùng gia đình anh đi. Để khi khác thôi anh ạ. Giờ em cũng về luôn thôi. Để lúc khác thì anh em mình gặp nhau thôi là ngồi tâm sự với nhau tiếp rồi. Thôi thế cũng được. Thế thì em có việc thì em cứ về. Vâng, thế thì em phép em về luôn đây. Vâng. Thế thì lần sau em lên chơi em cứ đưa cả vợ em lên chơi để cho với chị em biết nhau. Thôi anh không phải tiến em đâu. Em cũng phép em cũng về thôi. Thì thế thì em đi về nhé. Có gì thì hôm nào lên chơi với anh ấy, thì đưa cả vợ lên để Vâng. cho hai chị em nó gặp nhau để biết nhau. Vâng, để hôm nào em đưa vợ em lên chơi với anh chị nhé. Rồi, thôi em lên nhé. Em cũng phép thôi. Rồi. Em Em lên về nhé. anh ạ. Với cẩn thận nhé. Vâng, Nếu là rảnh đưa cả vợ lên nhá. vâng, hôm nào em rảnh em đưa cả vợ con lên chơi với anh. Vâng. Bố này ngày xưa còn trẻ chắc đi chơi bời nhiều lắm. Để có thêm một em trai, có em trai cũng tốt rồi. Trước đây đến giờ cũng chưa có một người nào là anh trai em trai, có một mình. Rồi em trai sau này có gì đấy em có thể nhờ em nó dễ được. Em mới xong chưa? Anh trồng xong rồi, anh về rồi. Anh về rồi. Sâu nhiều. Có sâu nhiều lắm. Thế anh đi lâu này anh có gặp anh ấy nói chuyện không?
Có mà, anh gặp anh ấy mà. Anh ấy ở nhà. Anh ấy hôm nay ở nhà. Thế Thì hai là người cũng- nói chuyện thế nào? Mình nói cũng chuyện hàng ngày đấy mà em ạ. Thì là cũng vui vẻ thôi. Ừ. Thì anh em lâu ngày thì gặp nhau thì tâm sự với nhau, nói chuyện với nhau để cho tình cảm anh em nó đi lên. Thì cũng tâm sự vì công việc, linh tinh thôi em ạ. Chuyện hàng ngày thôi. Mà nhà anh ấy vẫn ở cái chỗ cũ kìa. Nhà anh ấy vẫn ở chỗ trước anh đi làm đấy thôi. Mà lúc nãy anh có gặp anh ấy nói chuyện ấy. Thì lúc mà anh bảo là anh là em trai của anh ấy nên là anh ấy cũng bất ngờ. Thế à? Mà cũng may là anh ấy cũng vui vẻ đón nhận anh thôi. Ừ. Nên là cũng Thì không có gì. anh ấy thì chắc chắn là sẽ bất ngờ rồi, vì anh ấy đâu có biết là mình có thêm một người em trai nữa. Nên là vừa mới biết thì như mình thì mình cũng ngạc nhiên và bất ngờ thôi. Nhưng mà em nghĩ là anh ấy cũng là người đi làm việc, làm cán bộ ấy, nên là anh ấy cũng hiểu thôi. Chứ anh ấy không, chắc là anh ấy không giận, không trách gì anh đâu. Thì lúc đầu mới đi gặp ấy, anh sợ anh ấy không chấp nhận anh nên là anh cũng không dám vào nhà để nói chuyện. Thế à? Nên là tí anh ấy thấy anh nên là anh mới vào nói chuyện với anh ấy thì thấy anh ấy cũng vui vẻ thôi, cũng vui. Em thấy anh ấy cũng tốt tính mà vui vẻ hòa đồng mà. Thì trước anh ấy giúp đỡ mình ấy thì em đã biết rồi. Em thấy tính cách của anh ấy rất là hòa đồng với mọi người ấy. Trước kia thì anh ấy giúp mình về tìm đất ở cái chỗ này ấy. Em gặp anh ấy thì em nhìn thấy anh với anh ấy thì giống nhau lắm. Nhưng mà em cũng không ngờ là hai anh em lại có duyên là anh em thật. Chứ em chỉ nghĩ là giống nhau thôi, chứ không nghĩ là như thế này. Thì anh cũng vậy, anh cũng không ngờ là anh ấy lại là anh trai của anh ấy. Trước đây thì có bác đấy nói lúc nào cũng bảo là anh với anh Hàng giống nhau thì anh cũng không tin. Bây giờ thì mới biết là anh ấy là anh trai của anh thật. Mà ít ra thì giờ anh cũng có một anh trai làm cảnh sát nên là anh cũng thấy vui lắm. Thì vui mà. Thì có một người anh trai còn làm cán bộ nữa thì mình cũng thấy tự hào về anh ấy ấy. Mà anh ấy còn giúp đỡ mình rất nhiều nữa, mình còn biết ơn anh ấy rất là nhiều. Cũng cảm ơn anh ấy nhiều đấy. Nhưng mà bây giờ thì anh với anh ấy là anh em thì như thế cũng tốt rồi. Em nghĩ là anh với anh ấy có duyên với nhau lắm ấy, nên là trước kia mới gặp nhau trước rồi. Nhưng mà không biết, đến bây giờ thì mới biết thế thôi. Nếu mà trước kia anh mà biết anh ấy là anh trai của anh sớm hơn thì tốt quá nhỉ. Thì lúc đấy thì đã Chắc là không trước như kia bây giờ. mình biết sớm thì chắc là cuộc sống của mình không như thế này. Mà cũng cảm ơn anh ấy rất là nhiều đấy, anh ấy giúp mình về có chỗ ở. Nếu mà không có anh ấy thì chắc là không biết là mình không, nếu mà mình không gặp anh ấy thì không biết là mình đi lưu lạc ở chỗ nào, chứ không phải là mình ở đây nữa đâu. Cũng không biết là giờ mình ở chỗ nào để làm nhà ở đâu nữa. Thời điểm đấy thì mình còn không có tiền để mà đi mua đất mua ấy nữa. Mai mà gặp anh đấy để hỏi bác cho mình chỗ ở này. Lúc mình gặp khó khăn nhất thì lại có anh ấy giúp đỡ được mình, cũng may mắn lắm đấy. Mà nhà anh ấy cũng bình thường thôi em ạ. Thế à? Cũng không khá giả mấy đâu. Mà anh ấy cũng là người tốt nên là cũng giúp được nhiều người ấy. Em tưởng là anh ấy làm cán bộ thế này thì có nhiều tiền thì chắc là nhà phải giàu lắm, nên là anh ấy mới giúp đỡ nhiều người thế này. Nhưng mà anh ấy nhà cũng bình thường thì anh ấy chắc là anh ấy có lòng tốt đấy, luôn muốn giúp đỡ những người khó khăn hơn mình. Anh ấy luôn đi giúp đỡ người khác. Mà anh tưởng là anh ấy làm cảnh sát thế này cũng dư giả mà anh đấy cũng bình thường lắm em ạ. Cuộc sống của anh ấy anh nhìn thì cũng đơn giản giản dị lắm. Mà nếu mà hôm nào ấy thì anh rảnh ấy thì vợ chồng mình đi mua ít quà xong là lên thăm anh chị luôn. Thế cũng được. Thì cũng đi để cho em biết nhà anh chị, chứ em cũng có đi đến bao giờ đâu. Em cũng chưa biết nhà đâu, nhưng mà cũng chưa gặp vợ anh ấy bao giờ ấy. Thì gặp
là chị ấy xinh đẹp giỏi giang lắm. Em thì không có công việc gì làm nên là suốt ngày chỉ ở nhà quanh quẩn vườn rau với lại bếp núc nên là không được đẹp xinh đẹp như chị ấy. Người em ạ, cần xinh đẹp chủ yếu là hộ anh chăm sóc gia đình này là được rồi. Thế hôm nào nếu mà anh rảnh anh đi thì anh bảo em cùng anh đi. Thì hôm nào ấy, hôm nào rảnh hoặc là vợ chồng mình cùng nhau đi gặp xem có gặp chị ở nhà không. Em cũng muốn biết là nhà anh ấy ở đâu, không biết là nhà anh chị ở chỗ nào ấy, vì từ trước đến giờ em cũng chưa biết ấy. Thì từ chỗ mình đây đi cũng gần rồi em ạ, chứ mình về nhà dưới ở với bố thì đi mới xa thôi. Thế à? Trồng xong hết rồi. Xong thì mình cũng đi về thôi, đi về dưới kia thì còn nấu cơm, chứ giờ anh cũng thấy muộn rồi đấy. Bây giờ thì nấu cơm cho bố rồi mà cho bố ở nhà vậy Thì bố ở nhà bố đợi lâu ấy, tôi đi đâu. Đi đóng cửa em. rồi đi ra. Được đóng cửa. Đấy, con vịt lúc nãy anh nuôi no chứ? Chắc no rồi đấy em ạ, mấy anh nuôi nhiều lắm rồi, chắc mình không đói gì đâu. Thôi mình đi về đi, xong rồi.